Kịch Trung Review kính chào quý vị. Oán khí mạnh thật, kẻ nào đó dám quấy nhiễu ta độ thần kiếp, thiên nhãn khai. Hoắc Thừa Quân, là nhà họ Tần chúng tôi đã giúp anh ngồi vào ghế viện trưởng, vậy mà anh dám vu oan giá họa, khiến cha tôi phải ngồi tù, đồ vong ơn bội nghĩa. Đừng tưởng tôi không biết, nhà họ Tần các người từ đầu đến cuối chưa từng coi trọng tôi. Các người có ngày hôm nay, tất cả đều là tự chuốc lấy. Thuốc độc uống có ngon không? Hoắc Thừa Quân, dù có hóa thành quỷ, ta cũng không tha cho ngươi. Thảo nào oán khí lại nặng nề đến thế. Thật đáng thương. Huyền Giao, ngươi và Tần Uyển Trân này có duyên phận sâu dày. Ngươi phải tái sinh làm con gái của nàng ấy, giúp nàng ấy có một cuộc đời viên mãn, gột rửa oán khí, thì mới có thể tích đủ công đức, phi thăng thành thần. Cố lên nhé, phu nhân sắp sinh ra rồi. Cố lên. Sinh rồi. Thưa bà Hoắc, bà đã sinh được một bé gái, nhưng đứa trẻ này là thai chết lưu. Sao có thể như vậy được? Đưa con cho tôi xem. Tôi không làm nữa đâu. Tiếng gì vậy? Ai đang nói đó? Không, không có ai nói cả. Chẳng lẽ là mình nghe nhầm? Đưa con cho tôi. Thưa bà Hoắc, đứa bé đã chết rồi. Bà xem chỉ thêm đau lòng thôi. Ai là thai chết lưu chứ? Mẹ ơi cứu con với, cục cưng của mẹ sắp bị ngạt chết rồi kìa. Hình như là tiếng của đứa bé. Cô đưa đứa bé cho tôi. Tôi bảo cô đưa đứa bé cho tôi. Mẹ giỏi quá, bé được cứu rồi. Xin lỗi bà Hoắc, là do tôi nhìn nhầm. Còn thở hay không mà cũng nhìn nhầm được sao? Nói dối cũng không biết đường mà nói. Là kẻ nào sai khiến các người hại con của tôi? Chúng nó đâu có dám nói. Hoắc Thừa Quân, lão trà nam đó đã mua chuộc y tá để hại con, nhưng giờ ông ta là viện trưởng viện nghiên cứu khoa học số 1 Giang Thành. Chúng nó làm sao dám đắc tội? Cái gì? Là Thừa Quân sao? Chuyện này là thật sao? Không chịu nói phải không? Đưa chúng nó đến nhà họ Tần. Cha sẽ có cách để chúng nói ra. Vâng. Người đâu? Nhanh lên, đưa hai người họ đến nhà họ Tần. Phu nhân tha mạng. Điểm công đức cộng thêm 1000. Đến bao giờ mới tích đủ 100 triệu? Mẹ thơm quá, thơm thơm ôm ấp. Điều tôi nghe được là tiếng lòng của đứa bé này. Chẳng lẽ là thần tiên hạ phàm? Mẹ yên tâm, đời này con sẽ bảo vệ mẹ. Tuyệt đối không để người cha tồi khiến gia đình con tan cửa nát nhà, bảo đảm mẹ cả đời vô ưu. Sao Thừa Quân có thể khiến gia đình mình tan cửa nát nhà được? Nhưng nếu đúng như lời đứa trẻ này nói, thì hai y tá lúc nãy là do Thừa Quân sai khiến. Dì Lưu, mấy ngày nay dì hãy cho người theo dõi Thừa Quân xem anh ta có động tĩnh gì lạ không. Lân ạ. Bé con cứ gọi là Giao Giao nhé, hoặc Giao Giao, được không? Trùng hợp thật, kiếp này cũng tên là Giao Giao. Mẹ, là em trai hay em gái vậy ạ? Cho con xem với, đây là bệnh viện. Đừng có la lối om sòm, đến đúng lúc lắm. Mau lại gặp em gái nhỏ của các con đi. Chẳng phải bố nói đứa bé này sẽ bị vứt bỏ sao? Sao nó vẫn còn sống? Mẹ, cho con bế em với. Con không cho chị ta bế. Trong lòng bàn tay chị ta có bôi độc, mẹ ơi cứu con. Được cứu rồi. Con nhỏ Hoắc Kiều Kiều này không chỉ là con nuôi, mà còn là con riêng của lão cha tồi. Nó sợ mình cướp mất địa vị của nó nên muốn đầu độc mình. Tội nghiệp mình, giờ vẫn chỉ là một đứa trẻ sơ sinh, dính phải thuốc độc thì chỉ có nước mất mạng trong phút chốc. Cái gì? Kiều Kiều lại là con riêng của Thừa Quân sao? Mẹ đã có con gái ruột rồi, không thương Kiều Kiều nữa sao? Đồ trà xanh đáng ghét. Giá mà mẹ có cách nào vạch trần bộ mặt thật của nó thì tốt biết mấy. Mẹ thấy con chạy, mồ hôi nhễ nhại, sợ con khát, ăn tạm quả táo đi. Độc này tuy bôi trên tay không làm mình được mình, nhưng ăn vào bụng thì chưa chắc đâu. Mẹ ơi, con không khát, hay là mẹ cho con bế em trước đi. Táo có tẩm độc. Quả nhiên nó không dám ăn. Hóa ra những gì Giao Giao nói là thật. Mẹ đang phòng bị con sao? Sợ con làm hại em gái à? Đại ca. Mẹ, Kiều Kiều cũng là do một tay mẹ nuôi lớn. Em ấy làm gì có nhiều tâm tư bẩn thỉu đó chứ. Đây chính là đại ca của mình đây, không hổ danh là chuyên gia phẫu thuật tim mạch trẻ nhất Long Quốc. Đáng tiếc cuối cùng không chỉ bị người cha tồi hại cho đôi tay tàn phế, mà còn phải gánh tội thay cho ông ta, thân bại danh liệt, tự sát.
Mọi người có nghe thấy gì không? Ai đang nói thế? Chẳng lẽ mình nghe được tiếng lòng của em gái? Đại ca, anh không phải là thấy em gái vui quá nên ngốc luôn rồi chứ? Nào, em gái, chơi với nhị ca đi, không chơi với tên ngốc đâu. Nhị ca đáng thương của mình, rõ ràng là du học sinh trở về, là họa sĩ nổi tiếng, tiền đồ vô lượng. Đáng tiếc là Hoắc Kiều Kiều quyến rũ anh, không thành thì giở trò hãm hại anh, yêu đương với loại đàn bà xấu xa, lừa anh ra nước ngoài, lấy tim lấy thận. Đều tại diễn xuất của Hoắc Kiều Kiều quá đổi điêu luyện, khiến hai người anh bị ả xoay như chong chóng, nhầm lũ sói lang là người thân. Anh cả, anh hai anh mau đề phòng Hoắc Kiều Kiều đó đi, trong tay nó giờ vẫn còn giấu thuốc độc định hại chết em đấy. Mẹ ơi, Kiều Kiều đã làm gì sai mà mẹ lại nhắm vào con như vậy? Anh cả, anh hai anh nói giúp em một câu đi. Nếu Kiều Kiều không giấu thuốc độc thì tại sao lại không dám ăn? Quả táo đã chạm tay vào rồi, chỉ là ăn một quả táo thôi mà, có gì mà phải nhắm vào em chứ? Hai tên ngốc này sao cứ như biến thành người khác vậy? Chẳng phải họ luôn bên vực mình sao? Đáng ghét, chẳng có ai nói đỡ cho mình cả. Để tôi xuống nước trước vậy. Em vừa mới vào bệnh viện, tiếp xúc với bệnh nhân, tay dính vi khuẩn, chưa kịp rửa, nên em mới không dám ăn đấy chứ. Tiếp xúc bệnh nhân dính vi khuẩn gì chứ? Rõ ràng là bôi thuốc độc thì có. Xem ra những gì em gái nói lại là thật. Tay con dính vi khuẩn, vậy mà con còn dám đụng vào em gái. Điểm công đức cộng 5.000. Có cách nào nhanh hơn không? Mẹ ơi, Kiều Kiều thật sự không cố ý đâu. Nếu mẹ vẫn còn giận thì cứ đánh con đi. Tần Uyển Trân vốn luôn thích giả vờ, hiền thục đức hạnh, chắc bà ta cũng chẳng dám ra tay đâu. Ý hay đấy. Không xem. 1 vạn, 1 vạn, 1 vạn, 1 vạn, cộng thêm 10 vạn nữa, số còn lại để sau rồi tác tiếp. Vừa nãy cứ như bị ai đó điều khiển vậy. Tất cả là do Giao Giao làm đấy. Nhưng mấy cái tác này đánh thật là đã tay quá. Mẹ dám đánh con sao? Anh cả, anh hai. Chắc là cô ta lại sắp về bắt bố rồi. Tiện thể chúng ta cũng về luôn. Vừa hay, mẹ cũng muốn gặp bố con. Cuối cùng cũng sắp được gặp kẻ chủ mưu, ông bố tồi tệ đó rồi. Đại ca, có phải anh cũng nghe được tiếng lòng của em gái không? Sao con bé lại có thể tiên đoán tương lai chứ? Nó nói em sẽ chết rất thảm. Vì Giao Giao là em gái ruột của chúng ta, con bé chắc chắn sẽ không hại chúng ta đâu. Còn về những gì con bé nói, e rằng đều là sự thật cả. Nhưng sao cha lại có thể để em gánh tội thay cho ông ấy chứ? Từ trước đến nay ông ấy đối với em rất tốt mà. Uyển Trân, em đúng là đại công thân của nhà chúng ta, lại thêm cho nhà chúng ta một cô con gái. Nào, cục cưng bé bỏng của bố, để bố bé nào. Không cần, ông bố tồi vừa đi hú hí với nhân tình về, con chẳng thèm cái bàn tay bẩn thỉu của ông chạm vào người. Cái gì? Thượng quân anh ấy có nhân tình sao? Ông bố tồi bề ngoài giả vờ chung thủy một lòng, thực chất đã sớm cùng nhân tình lén lút qua lại với nhau rồi. Hoắc Kiều Kiều chính là con của ông ta với ả nhân tình đó. Con bé này lạ người. Đám vô dụng ở bệnh viện đó, vậy mà không xử lý được con nhóc này. Sớm muộn gì tôi cũng phải trừ khử nó. Đại tiểu thư nhà họ Hoắc chỉ có thể là Kiều Kiều. Đều tại hôm nay anh không đến cùng em sinh con. Đao Giao à, đang giận người làm cha như anh sao? Uyển Trân, anh thực sự là vì hôm nay viện nghiên cứu có việc. Nếu không anh chắc chắn đã đến bên em rồi. Xạo thật. Rõ ràng là ông ta nhân lúc mẹ sinh lén lút đi ngoại tình với nhân tình, hú hí cả một ngày trời. Mà người nhân tình đó cũng đang ở nhà họ Hoắc, tên là Vân Quỳnh Lệ. Sao lại là cô ta? Uyển Trân, bố mình nợ nần rồi bỏ trốn mất rồi. Mấy chủ nợ ngày nào cũng đến nhà đập phá rồi đánh đập mình. Uyển Trân, cậu nhất định phải cứu mình. Thượng quân, Quỳnh Lệ là bạn thân nhất của em, anh giúp cô ấy đi mà. Uyển Trân, mình biết cậu là tốt với mình nhất mà. Một người là người chồng tôi đã yêu hơn 20 năm, một người là bạn thân nhất của tôi. Hóa ra họ đã lén lút tư tình với nhau từ lâu, chỉ có mình tôi là bị che mắt. Quản gia Vân đâu, gọi cô ta đến gặp tiểu thư đi. Uyển Trân, sao tự nhiên em lại tìm cô ta? Chồng à, anh căng thẳng cái gì chứ? Quỳnh Lệ là bạn thân nhất của em mà. Cô ta cũng là quản gia nhà họ Hoắc, đến gặp Giao Giao chẳng phải là chuyện rất bình thường sao? Quỳnh Lệ đã mệt mỏi cả ngày rồi, giờ này chắc là đã ngủ rồi chứ. Ông bố tồi, chỉ biết xót cho nhân tình đã mệt mỏi cả ngày vì lén lút với ông. Sao không thấy ông xót cho người vợ đã mệt mỏi cả ngày vì sinh con cho ông? Mẹ nói đúng,
Con gọi cô ấy qua đây ngay. Anh kéo em làm gì? Chuyện của người lớn, cứ để họ tự giải quyết đi. Là con trai, chúng con không tiện can thiệp. Đi thôi. Mẹ đừng sợ, Đao Dao sẽ bảo vệ mẹ. Mẹ là người mẹ tuyệt vời nhất trên đời. Đứa trẻ này, có lẽ, thực sự là do ông trời phái đến để cứu rỗi mình. Hoắc Kỳ Minh, anh làm gì vậy? Ông xã, anh tức giận như vậy để làm gì? Thằng bé Kỳ Minh vốn luôn sống đàng hoàng. Nó ghét nhất là những chuyện dơ bẩn. Nó tức giận chẳng phải là chuyện bình thường sao? Quỳnh Lệ, hôm nay cô không ra ngoài đúng không? Cô dám gian díu với đàn ông ngay trong nhà tôi. Chuyện nam nữ mà. Đó là lẽ thường tình thôi. Em nổi nóng làm gì chứ? Hơn nữa, Quỳnh Lệ chẳng phải là bạn của em sao? Ông xã à, nếu chuyện xấu hổ này mà đồn ra ngoài, người ta sẽ nhìn nhà họ Hoắc chúng ta thế nào đây? Hai đứa con trai mình vẫn chưa kết hôn. Nếu chuyện xấu này bị đồn ra ngoài, còn tiểu thư nhà nào dám gả vào đây nữa? Vậy em muốn, chẳng lẽ đuổi cô ta đi? Sao vậy? Anh đau lòng à? Anh cứ như vậy, không sợ người ngoài nói giang phu là anh sao? Em, sao em có thể nghĩ về anh như vậy? Uyển Trân, đời này của anh, ngoài em ra sẽ không có người phụ nữ thứ hai nào nữa. Miệng thì nói một lòng một dạ, nhưng thực chất trong lòng lại hận chính mình. Ăn bám nhà họ Tần, chỉ có thể tìm cảm giác tồn tại bên nhân tình. Thưa ông, tôi đã làm quản gia ở nhà họ Hoắc hơn 10 năm. Không có công lao thì cũng có khổ lao. Ông thực sự muốn đuổi tôi đi sao? Ba ơi, đừng đuổi quản gia Vân đi. Cô ấy đã chăm sóc con bao nhiêu năm nay. Con không nỡ, đứa con hoang, đến cầu xin cho mẹ ruột rồi đấy à. Con mới đầy tháng đã được mang về làm con nuôi của ta. Từ chuyện ăn ở, đi lại cho đến giáo dục đều một tay ta lo liệu. Vậy mà con dám nói con được cô ta nuôi lớn. Con, nếu con đã không nỡ rời xa thì cứ đi cùng cô ta đi. Mẹ nói đúng lắm. Cái con Hoắc Kiều Kiều này đúng là đồ vô ơn. Mẹ đừng vì nó mà buồn. Sau này đã có Giao Giao là con gái ruột đây hiếu thảo với mẹ. Mặt của con, ai đánh đấy? Gan thật đấy. Dám đánh con gái của Hoắc Thừa Quân này sao? Là tôi đánh đấy. Hôm nay ở bệnh viện nó suýt chút nữa đã hại Giao Giao. Tôi đánh nó thì đã sao? Cô có con gái ruột, liền ngược đãi con nuôi, lại còn vu khống. Cô như thế này có còn là Tần Uyển Trân dịu dàng hiền thục mà tôi từng biết không? Trước đây, chính vì quá hiền thục đức hạnh nên nó nuông chiều các người, đứa nào đứa nấy đều treo lên đầu lên cổ tôi. Từ nay về sau, tôi cũng phải sống cho ra dáng mới được. Tóm lại, hôm nay nhà họ Hoắc phải dọn dẹp lại gia môn. Hai người này đều đuổi hết ra ngoài cho tôi. Cô bảo tôi đuổi hai người họ đi sao? Cô bảo tôi đuổi hai người họ đi sao? Thì đã sao nào? Mẹ thật sáng suốt. Muốn mở cửa sổ thì phải dỡ nhà trước đã. Đây là đang ép ông bố cặn bã phải chọn một trong hai sao? Uyển Trân, dù sao thì Kiều Kiều cũng là do một tay cô nuôi lớn cô. Nhưng con bé chưa bao giờ coi tôi là mẹ. Đều là tại tôi không tốt, là tôi cố tình dạy Kiều Kiều tiếp cận mình. Tất cả là lỗi của tôi. Kiều Kiều còn nhỏ, cô đừng trách con bé. Tôi đi đây. Vân Quỳnh Lệ, nếu cô chịu nói cho tôi biết kẻ giang phu đó là ai, có lẽ tôi còn giữ cô lại. Cũng muộn rồi, nên nghỉ ngơi thôi. Hôm nay anh ngủ cùng hai mẹ con nhé. Không cần đâu, tôi ngủ với Giao Giao. Cũng được. Điểm công đức cộng 100.000. Quỳnh Lệ, anh sẽ bảo tài xế đưa em đến căn nhà ở phía tây thành phố trước. Em cứ ở đó đi, tôi sẽ gửi một khoản tiền qua. Em yên tâm, anh tuyệt đối sẽ không bỏ mặc em đâu. Anh không cần lừa em đâu. Em biết quyền kiểm soát tài chính của nhà họ Hoắc đều nằm trong tay Tần Uyển Trân. Em không cầu gì khác, chỉ mong anh đối xử tốt với Kiều Kiều. Em yên tâm đi, chuyện này em không cần bận tâm, anh tự có cách của mình. Thưa bà, hai cô y tá đó đã khai rồi. Đúng là Hoắc Thừa Quân đã sai khiến họ làm chuyện đó. Cái tên Hoắc Thừa Quân này, nếu không nhờ sự hậu thuẫn từ nhà họ Tần thì sao hắn có được ngày hôm nay chứ? Đúng là đồ vong ơn bội nghĩa. Không ngờ lại thật sự là hắn. À phải rồi, phu nhân, vừa nãy lúc tôi đi ngang qua cửa, có nghe Hoắc Thừa Quân nói gì đó rằng hắn có đường làm ăn khác. Chuyện này bà có biết không? Con biết đó. Cái đường làm ăn đó chính là bán thuốc giả giá rẻ. Người cha tội đó vì tham lam tiền nghiên cứu đã luôn lén lút nhập khẩu thuốc giả giá rẻ từ nước ngoài. Đến khi bị phát hiện thì lại còn bắt anh cả gánh tội thay. Ông bố tội đó ngày 15 tháng này sẽ đến kho hàng ngoài thành để giao dịch. Nếu có thể để anh cả tận mắt chứng kiến
Buồn ngủ quá đi. Tin tức nói rằng gần đây rất nhiều bệnh nhân đều đã mua phải thuốc giả. Mất tiền thì không nói làm gì, mà còn làm lỡ dở cả việc điều trị. Không được, mình phải để Kỳ Minh biết chuyện này. Mẹ cũng nghe thấy tiếng lòng của em út sao? Viện trưởng, hôm nay là tiệc đầy tháng con gái ông đấy. Chúng ta phải giải quyết nhanh gọn thôi. Đừng để ai phát hiện chúng ta vắng mặt. Viện trưởng Hoắc, hàng ông cần đây. Tốt. Ông nói tôi nghe xem, mục đích nghiên cứu khoa học là vì sự tiến bộ của y học, để tương lai có thể giúp ích cho nhiều bệnh nhân hơn. Tôi thật không ngờ ông lại là người cầm đầu việc bán thuốc giả. Dù thế nào đi nữa, tuyệt đối không được để lô thuốc giả này lọt vào Long Quốc. Đưa bọn chúng về cục thực thi pháp luật, thu giữ số thuốc giả đó. Rõ. Buông tôi ra. Thằng khốn nào dám cản đường kiếm tiền của tao? Sao lại là con? Đồ khốn. Mày dám chặn đường kiếm tiền của bố mày à? Bố, ba là viện trưởng có uy tín nhất tại Viện Nghiên cứu Giang Thành. Ba đã nghiên cứu ra bao nhiêu loại thuốc đặc trị cứu sống biết bao nhiêu mạng người. Vậy mà giờ đây ba lại sa đọa đến mức đi bán thuốc giả sao? Thằng nhóc con, sau này mày sẽ biết, có tiền mới là chân lý. Sao nào, mày còn định tố cáo tao à? Thằng nhóc này định đại nghĩa diệt thân thật sao? Được, mày đã bất nhân thì đừng trách tao bất nghĩa. Hôm nay là tiệc đầy tháng của Giao Giao. Ba đâu rồi? Sao cả anh cả cũng không thấy đâu? Hỏng rồi, anh cả gặp chuyện rồi. Ông ba tội sợ anh cả tố cáo chuyện ông ta bán thuốc giả, muốn hại đại ca để diệt khẩu sao? Lão cha tội, đừng hòng đạt được mục đích ăn trọn chiêu thiên lý truyền tức của ta đây. Cái, chuyện gì thế này? Ba không sao chứ? Chân của ta. Chân của ta. Thằng ranh con này, mạng lớn thật đấy. Khô, không sao. Ba không sao là tốt rồi. Ba, tiệc đầy tháng của Giao Giao sắp bắt đầu rồi. Ba là cha của con bé mà. Chúng ta mau về nhà thôi. Thằng nhóc này, ba con bị thương nặng thế này mà. Không cần đến bệnh viện sao? Chính ba bảo không sao mà. Hơn nữa vết thương thế này, về khâu mấy mũi là xong thôi. Điểm công đức cộng 200.000. Nhát dao này, ít nhất cũng phải nằm liệt nửa tháng. Xem ông ba tội này còn dám hại anh cả nữa không? Ba mẹ, anh cả. Sao lại gầy đi nhiều thế này? Hắc Thừa Quân chăm sóc con kiểu gì vậy? Con bé này cũng chẳng chịu về nhà. Đến cả việc em sống tốt hay không anh cũng chẳng biết. Vì để ý đến tâm trạng của Hoắc Thừa Quân, nên sau khi gả vào nhà họ Hoắc, tôi rất ít khi về nhà mẹ đẻ. Đại ca nói đúng. Từ nay về sau em sẽ thường xuyên về thăm nhà. A Chiêu, sao vừa về đến nhà đã nói những lời không phải với em gái rồi? Nói hay lắm. Con bé không chịu về nhà thì đúng là nên dạy dỗ thêm vài câu. Thôi đi à. Là ai vậy? Sau khi nhận thiệp mời mà tối qua mất ngủ cả đêm, giờ này lại bắt đầu làm giá rồi. Ông ngoại, bà ngoại, cậu à. Đây là cháu gái mới của ông sao? Lại đây cho ông bế nào. Lân à. Trán cao đầy đặn, cánh mũi nở nang, giữa mày còn có chút sắc đỏ kìa. Đúng là tướng người có phúc. Một người địa vị cao sang mà không vướng chút bụi trần. Ánh mắt toát lên vẻ linh khí ngời ngời. Ông bà ngoại của mình thật không tầm thường chút nào. Tiếc là ông ngoại bị vu oan, tiết lộ bí mật gen nên phải ngồi tù. Bà ngoại cũng vào cái ngày ông ngoại bị hại chết oan, đã tự sát. Ai đang nói thế nhỉ? Làm gì có ai nói chuyện đâu. Còn cậu của mình đây, tại sao lại không nhìn ra thân thế? Chẳng lẽ cuối cùng cậu đã hồn bay phách lạc nên địa phủ không ghi chép lại? Anh ơi, anh bế Giao Giao đi. Em có chuyện muốn nói với ba mẹ. Được, để anh bế con.
Ngoan nào. Ngoan. Ba mẹ, có phải hai người cũng nghe thấy tiếng lòng của Giao Giao không? Hóa ra đó là tiếng lòng của con bé. Vậy những gì con bé nói đều là thật sao? Vâng, Giao Giao dường như có thể tiên đoán tương lai, nhưng vì con đã biết rồi. Ba mẹ à, con nhất định sẽ khiến Hoắc Thừa Quân phải trả giá cho những hành vi đê hèn đó. Con sẽ khiến hắn mất tất cả, thân bại danh liệt. Tốt, không hổ danh là con gái nhà họ Tần của ta, Trân Nhi. Sau này con làm gì, cha cũng sẽ là hậu phương của con. Uyển Trân. Cha mẹ, hai người cũng tới à? Sao nào? Tiệc đầy tháng của cháu ngoại ta không được tới sao? Chân con bị làm sao thế này? Hôm nay là tiệc đầy tháng của con gái, là người làm cha mà lại đi tiếp khách với cái chân tập tễnh. Thật chẳng ra làm sao cả, con vừa mới bất cẩn bị ngã thôi à. Ba mẹ, hai người cứ dùng bữa cho ngon miệng nhé. Sao cô lại mời ba đến? Cô thừa biết ông ấy không ưa gì tôi mà. Bà tôi tuy có coi thường anh, nhưng mấy năm nay vì nể mặt tôi ông ấy cũng đã giúp đỡ anh không ít. Sinh nhật Giao Giao, sao ông ấy lại không thể đến chứ? Ông ấy đến thì thôi vậy, cũng chỉ là một bữa tiệc đầy tháng thôi mà. Em làm gì mà phô trương thế? Em không sợ làm tổn hại phúc đức của Giao Giao sao? Hồi làm tiệc đầy tháng cho Kiều Kiều, chẳng phải anh đã bao trọn cả cái mảng Giang Hoa Viên để tổ chức cho con bé sao? Sao nào, giờ đến lượt Giao Giao mà anh lại tiếc tiền à? Anh yên tâm đi, chi phí của nhà họ Hoắc đều là trừ vào của hồi môn của tôi cả. Tôi tiêu tiền cho con gái tôi, thì không đến lượt ai phải bàn tán. Cô có ý gì hả? Chê tôi ăn bám? Kỳ Minh, con không sao chứ? Ba có làm hại con không? Ba vừa rồi thực sự muốn hại con. Cuối cùng đại ca cũng nhìn rõ bộ mặt thật của ông ba tồi đó rồi. Vậy đại ca có định tố cáo không? Không tố cáo được. Ông ba tồi đó đã để lại đường lui rồi. Khi mua thuốc giả ông ta toàn dùng tên của đại ca. Đại ca mà tố cáo chỉ có nước gánh tội thay thôi. Đợi thêm chút nữa đi. Sợ chết mất. Đại ca, anh nhất định không được sập bẫy người cha tồi kia đào cho cô đấy. Thưa chư vị, tiệc đầy tháng của con gái tôi sắp sửa chính thức bắt đầu. Người làm cha này xin cảm ơn mọi người đã tới tham dự. Đây là lá bùa hộ mệnh mà tôi đã cất công đến chùa Phật Pháp, thỉnh đại sư Huệ Năng khai quang cho con gái tôi, dùng để cầu bình an cho con bé. Bùa hộ mệnh của đại sư Huệ Năng, đó là phải quỳ lạy từng bước, trên từng bậc thềm đá mới cầu được bảo vật đó đấy. Viện trưởng Hoắc quả là một người cha từ mẫu, ông ta lại thành tâm đến thế. Hàng giả, đây là đồ giả chưa được khai quang, là thứ mà người cha tồi tệ kia tiện tay mua ở vỉa hè. Con không cần. Hồi tiệc đầy tháng của Hoắc Kiều Kiều, hắn đã đích thân đến chùa Phổ Đà thỉnh bùa hộ mệnh. Đến lượt Giao Giao của tôi, hắn lại dùng đồ giả để qua quyết. Uyển Trân, em làm gì vậy? Đây là Phật Ngọc gia truyền của nhà họ Tần tôi, dành riêng cho Giao Giao đấy. Cái con Tần Uyển Trân này, có đồ gì tốt cũng giấu đi hết. Phật Ngọc này nếu muốn cho thì cũng nên cho Kiều Kiều trước. Uyển Trân, Đào Giao còn nhỏ, đeo cái này dễ làm mất lắm. Phật Ngọc này ấy nên đưa cho Kiều Kiều, con bé chắc chắn sẽ rất vui. Đào Giao của tôi mới là cháu gái duy nhất của nhà họ Tần, một cái Phật Ngọc cỏn con thì đáng là bao. Đây mới là thứ tốt thực sự này, đáng giá rất nhiều tiền đấy. Vẫn là mẹ thương Giao Giao nhất, đúng là cô bé tham tiền này. Chồng ơi, bùa hộ mệnh này của anh là thật sao? Phu nhân Hoắc à, đúng là lấy oán báo ân mà. Người ta cứ bảo Tần Uyển Trân dịu dàng hiền thục, tôi thấy chẳng qua chỉ là một người đàn bà đanh đá đến chồng mình cũng nghi kỵ mà thôi. Uyển Trân, em oan ổn cho anh quá rồi. Đồ lừa đảo, đồ nói dối. Thật muốn có một tia sét trúng hắn ta. Không đúng, chỉ bị sét đánh thôi thì vẫn chưa đủ mất mặt. Làm sao để ông ta mất mặt hơn nữa đây? Vậy anh có dám chề trước tượng Phật Ngọc này không? Nếu tôi nói dối thì trời tru đất diệt. Oa, mẹ uy vũ quá. Nếu lão cha tôi bị báo ứng ngay trước mặt mọi người thì chắc chắn sẽ mất mặt đến tận cùng luôn. Không dám. Ai bảo tôi không dám? Tôi không tin là Phật Ngọc này lại linh nghiệm đến thế. Nếu đây là đồ giả thì tôi xin chịu trời tru đất diệt. Điểm công đức cộng 100.000. Một ngày bị báo ứng 2 lần. Lão cha tôi chắc nghi ngờ nhân sinh luôn rồi. Sao lại thế này? Người đâu? Đưa ông ấy đến bệnh viện. Để mọi người chê cười rồi. Tiệc đã bắt đầu rồi. Mọi người cứ ăn uống tự nhiên nhé. Em gái, cao tay thật đấy. Em rể sẽ không sao chứ? Ôi dào, đừng bận tâm đến anh ta. Chúng ta cứ vui vẻ phần mình đi, được.
Phía quốc gia A, sau khi biết tin anh giao dịch thất bại đã rất tức giận. Hoắc Thừa Quân, đây đâu phải lần đầu anh mua thuốc. Sao vẫn để người ta theo đuôi được chứ? Thằng nhóc thối Hoắc Kỳ Minh này. Không biết nghe ngóng, được tin từ đâu, mà đến tận nhà kho phá hỏng chuyện tốt của ta. Hoắc Kỳ Minh, dạo gần đây nó cứ điều tra chuyện thuốc men. Phía bên kia đã sớm chỉ thị cho ta phải trừ khử nó. Giờ nó còn biết cả giao dịch của chúng ta, càng không thể giữ lại. Cứ mạnh tay mà làm đi. Tuyệt đối không có ý kiến gì. Chẳng phải nó là con trai ông sao? Ông không thấy sót sao? Đứa con do Tần Uyển Trân sinh ra, tôi có gì mà phải sót chứ? Cũng được. Nhưng dù giao dịch lần này tổn thất nặng nề, ý của phía bên kia là ông phải bỏ ra 10 triệu để bù lỗ. Nếu không thì... Chuyện này ông cứ yên tâm. Tần Uyển Trân có khối tiền, tôi về tìm nó đòi là được chứ gì. Sao lại là anh ta? Nhìn anh xem, bị thương nặng thế này. Nếu anh mà thực sự có mệnh hệ gì, mẹ con em biết dựa vào ai đây? Anh uống bát canh gà đi. Tần Uyển Trân không đến chăm sóc anh thì để em. Anh biết ngay mà, em tốt hơn con đàn bà thối tha kia gấp trăm lần. Em cứ đợi đấy. Đợi khi anh giành lại được quyền lực và tài sản của nhà họ Tần, anh sẽ đưa em lên vị trí đó. Đào Giao, con xem đây là cái gì này? Uyển Trân, em phải cứu anh. Chồng ơi, hôm đó anh bị sét đánh mà. Sao mà nhanh khỏi thế? Đừng nhắc nữa, anh cũng bị lão hòa thượng đó lừa thôi. Hôm nào anh phải tìm lão tính sổ mới được. Còn em nữa, vợ à, anh nằm viện bao nhiêu ngày như thế mà em chẳng thèm đến thăm anh. Em không giận anh thật đấy chứ? 10 triệu. Tiền riêng của hai vợ chồng mình cộng lại cũng làm gì có nhiều thế. Không cần nhiều tiền đến thế đâu. Hôm nào anh sẽ đi đòi Tần Uyển Trân. Cô ta thiếu gì tiền chứ? Nếu không phải vì nhắm vào mấy đồng tiền hôi hám của bà ta, thì anh phải nhịn bà ta lâu thế sao? Chuyện người thường không nhịn nổi mà anh cũng nhịn được, chẳng trách anh làm được viện trưởng. Lệ lệ ngoan của anh. Viện trưởng mấy ngày nay không gặp em rồi. Ông xã, có gì ông cứ nói thẳng đi. Thằng nhóc Hoắc Kỳ Minh đó trốn trong bệnh viện không chịu gặp anh. Hắc Tuấn Hy thì chạy sang Paris xem triển lãm tranh rồi. Làm lão tử đây phải đích thân đi vay tiền. Hai thằng ranh con này. Vợ à, dạo này viện nghiên cứu của anh, kinh phí dự án đang eo hẹp quá. Anh muốn vay 50 triệu. Em cứ yên tâm, đợi tiền nghiên cứu dự án này về, anh sẽ đưa hết lợi nhuận cho em. Rõ ràng chỉ thiếu 10 triệu, vậy mà dám mở miệng đòi tận 50 triệu. Ông ba tội này chắc muốn vòi thêm tiền để cung phụng cho nhân tình chứ gì. Mẹ ơi, con cho. Tiền của mẹ phải để dành cho Giao Giao tiêu. Không phải tôi không muốn cho anh vay, mà là trong nhà thực sự là không lấy đâu ra nữa. Dù chỉ một xu cũng không thể xoay sở được. Kỳ Minh với Tuấn Hy thì không sao. Chỉ có Kiều Kiều thôi, là con gái, thân vàng ngọc lá ngọc cành vàng. Nếu phải chắc bóp chi tiêu, sợ người ta chê cười. Thế còn phía ba thì sao? Sao cơ? Dùng của hồi môn của mẹ vẫn chưa đủ, còn muốn đào khoét tiền của ba vợ để nuôi nhân tình, đúng là không biết xấu hổ. Không giấu gì anh, hôm đầy tháng của Giao Giao, ba đã rất tức giận. Đến cả em cũng bị ghẻ lạnh. Vốn dĩ em định nói hôm nay anh và em mang chút quà đến thăm ba đi, khuyên ông ấy bớt giận. Đến thân tôi còn lo chưa xong đây này. Còn phải bỏ tiền ra lấy lòng ông ta sao? Đến tiền mà ông ta cũng không lấy ra được thì còn xứng đáng làm cha nữa không? Một đồng ông cũng không thấy đâu. Anh bị sao vậy? Tần Uyển Trân cứ thoái thác quanh co, nhất quyết không chịu cho mượn tiền. Nếu không phải vì giữa cô ta lại còn có ít, anh thật sự muốn xử lý cô ta. Đừng nóng vội mà, cô ta không chịu cho mượn cũng chẳng sao. Em vẫn còn ít trang sức, đem bán đi là được, chắc cũng đáng giá vài chục triệu đấy. Bảo bối à, anh biết ngay là em thương anh nhất mà. Ghét thật. Chào bà Hoắc, đã lâu không gặp, lần này bà tìm tôi là muốn mua gì à? Tôi có ít trang sức muốn bán. Anh xem rồi định giá giúp tôi nhé. Được à? Viện trưởng Hoắc và bà là khách quen của chúng tôi nhất định sẽ đưa ra mức giá tốt nhất cho bà. Giám đốc, cô ta chính là bà Hoắc. Còn phải nói sao? Viện trưởng Hoắc lúc nào cũng kè kè bên cô ta, ai cũng bảo viện trưởng Hoắc chung thủy một lòng. Cô ta không phải bà Hoắc, chẳng lẽ là Tiểu Tam sao? Bà Hoắc, bên này còn vài món tráng miệng, bà nếm thử xem.
Bà chủ, chuyện bảo quản trang sức này, cô ta có động tay động chân gì vào không? Mẹ à, mẹ hiểu ra thì đã quá muộn rồi. Trang sức của mẹ sớm đã bị Hoắc Kiều Kiều tráo bằng đồ giả rồi. Trang sức thật giờ đã thuộc về Vân Quỳnh Lệ rồi. Bà chủ, bà sao vậy? Vân Quỳnh Lệ hiện đang ở tiệm trang sức đấy. Mẹ nhất định phải giành lại số trang sức đó cho con. Đao Giao thích trang sức mà. Dù chỉ là vì Giao Giao mẹ cũng phải giành lại số trang sức đó. Dì Lưu, dì đi bảo tài xế đón Hoắc Kiều Kiều đến đây đi. Lân ạ. Sao cô ta lại đến đây? Chắc là vì không yên tâm về Kiều Kiều nên mới đích thân đến bảo dưỡng trang sức đấy. E là cô ta vẫn chưa biết số trang sức đó là đồ giả. Đúng lúc này ta phải nhân cơ hội làm nhục cô ta một trận. Vị phu nhân này trông khí chất thật đấy. Nhìn còn giàu có hơn cả bà Hoắc nữa. Phu nhân muốn mua trang sức à? Hôm qua tôi đã đặt lịch với quản lý của các người rồi. Phiền các người giúp tôi giám định xem số trang sức trong hộp này là thật hay giả. Phu nhân, ý bà là sao à? Thưa phu nhân, số trang sức này của bà làm giả trông tinh xảo thật đấy. Nhưng tất cả đều là đồ giả cả. Toàn là thủy tinh hoặc là vàng bọc bạc thôi. Sao có thể chứ? Số trang sức này đều là do viện trưởng Hoắc đích thân tặng cho phu nhân. Còn có cả của hồi môn của phu nhân nữa. Sao có thể là đồ giả được? Đây đều là trang sức do viện trưởng Hoắc gửi đến. Cô là ai? Tôi là vợ của Hoắc Thừa Quân. Chưa từng thấy vị phu nhân cao quý nào lại dùng trang sức giả cả. Tôi thấy cô muốn mượn danh nghĩa của viện trưởng Hoắc để đi lừa đảo thì có. Quản lý, mau báo cảnh sát đi, bắt lấy kẻ lừa đảo này cho tôi. Vân Quỳnh Lệ, cô làm tiểu tam lâu quá rồi nên quên mất thân phận thật sự của mình rồi sao? Đó là cái thứ gì vậy? Bắt lấy nó, mau đưa nó cho tôi. Mẹ, có phải mẹ định mua cho con sợi dây chuyền đó không? Sao con lại ở đây? Đã đông đủ cả rồi thì chúng ta tính sổ một thể đi. Mẹ, tính sổ gì cơ à? Sao con không hiểu mẹ đang nói gì hết vậy? Thưa bà, đây chẳng phải là số trang sức bà Hoắc vừa mới gửi tới sao? Kiều Kiều, trước đây trang sức của tôi đều do cô bảo quản. Giờ thì đồ thật đều biến thành đồ giả cả rồi. Đồ thật đều đang ở chỗ Vân Quỳnh Lệ. Vậy hai người các cô, ai mới là kẻ trộm đó? Cô nói là của cô thì là của cô sao? Bằng chứng đâu? Trang sức của tôi đều là hàng thiết kế cao cấp. Chỗ đính đá quý có khắc tên tôi. Tên viết tắt của Tần Uyển Trân. Tôi vừa mới kiểm tra qua, đúng là có tên viết tắt thật. Hóa ra cô không phải là Hoắc phu nhân. Đúng là quân trộm cắp. Mẹ nhận đi cho xong. Nếu Tần Uyển Trân biết được thực ra là con lấy trộm đưa cho mẹ, chẳng phải bà ấy sẽ đuổi cả con ra khỏi nhà họ Hoắc sao? Là tôi nhân lúc Kiều Kiều không có ở đó mà lấy trộm. Không liên quan gì đến Kiều Kiều cả. Thừa nhận là tốt rồi. Dì Lưu, cất chỗ trang sức này đi. Rồi gọi người đưa bọn họ đi. Vệ sĩ, buông tôi ra. Điểm công đức cộng 50.000. Sao cô ta lại là loại người như vậy chứ? Ông ba tôi đó với Vân Quỳnh Lệ chắc chắn là thường xuyên cặp kè với nhau, khiến người ngoài cứ tưởng Vân Quỳnh Lệ mới là vợ của ông ta. Hai người đó thật không biết xấu hổ. Đúng là cướp tổ chim khách. Nếu không nhờ Giao Giao, chắc giờ tôi vẫn còn bị che mắt. Quản lý, đem hết trang sức ở đây ra cho tôi. Vâng. Đào Giao, con thích trang sức hay là vàng? Con lấy hết ạ. Đào Giao muốn ngủ trên đống vàng cơ. Tần Uyển Trân.老公，云琼丽是偷东西被抓，自作自受的事，你这么生气干什么？我这不是想着，圈里人都知道你们是一起长大的朋友，他要是被抓了， Ai trong giới cũng biết các người là bạn thanh mai trúc mã. Nếu cô ta bị bắt, hình tượng của anh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Chồng à, anh yên tâm, trước khi em về đây, em đã tuyên bố công khai cắt đứt mọi quan hệ với Vân Quỳnh Lệ rồi cô. Sao cô có thể nhẫn tâm như vậy? Chỉ cần cô ra mặt giải thích rõ hiểu lầm, cô ấy sẽ không bị bắt vào đó. Cô nhất định phải dồn một người phụ nữ đáng thương vào đường cùng sao? Tôi có đáng thương thế nào cũng không đến lượt anh thương hại Hoắc Thừa Quân. Tôi nói cho anh biết, bất kể là ai đến cầu xin, tôi cũng sẽ không cứu Vân Quỳnh Lệ. Nếu ta nói bảo con thả Quỳnh Lệ ra thì sao? Mẹ, sao mẹ lại tới đây? Mẹ của gã cha tôi tới rồi kìa. Nhà dột từ nóc dột xuống. Mụ phù thủy già này không chỉ bao che cho gã cha tôi ngoại tình, lại còn suốt ngày gây khó dễ cho mẹ. Với bà ấy thì Quỳnh Lệ và Hoắc Kiều Kiều mới chính là con dâu và cháu gái của bà ấy. Ta mới đi Hương Cảng điều dưỡng vài ngày mà nhà cửa đã loạn thành thế này rồi. Uyển Trăng à, con bé Quỳnh Lệ đó cũng là do ta nhìn nó lớn lên. Chuyện này chắc chắn là có hiểu lầm. Con đi giải thích một chút đi, rồi thả nó ra. Mẹ,
Chuyện này đã lan truyền ra ngoài rồi. Nếu Quỳnh Lệ vô tội, e là người ngoài sẽ nói kẻ trộm chính là Kiều Kiều. Con cũng không còn cách nào khác. Bà già đáng ghét, dám bắt nạt mẹ tôi à? Tôi nhân danh mặt trăng trừng phạt bà. Mẹ, Tần Uyển Trân không chịu ra mặt. Chúng ta chỉ còn cách chi tiền để cứu người thôi. Con dạo này hơi kẹt. Ý con là sao? Con còn muốn mượn tiền ta chắc. Chẳng lẽ con không biết ta tiêu tiền đều là thẻ thân tình của Tần Uyển Trân. Mẹ không phải vẫn còn trang sức sao? Nếu nó không muốn thì cũng không cần bỏ trốn mà. Tên nhóc thối, ta bị mất kiểm soát xe lăn rồi. Mau tới cứu ta. Anh cũng biết đấy, nhà chúng ta gần đây xảy ra rất nhiều chuyện, thật sự không lấy ra được nhiều tiền như vậy để đưa cho phía nước à. Không có tiền. Vậy thì lấy mạng ra mà trả. Tôi không muốn chết đâu. Đừng hại tôi. Tôi dùng mạng con trai tôi để trả. Chẳng phải ông luôn muốn mạng của Hắc Kỳ Minh sao? Tôi giúp ông. Đừng hại tôi. Ông giúp kiểu gì? Bệnh viện Đế Đô đã tiếp nhận viện trưởng Viện Nghiên cứu Khoa học Trung Quốc. Chỉ cần để Hoắc Kỳ Minh làm bác sĩ phẫu thuật chính, rồi làm cho ca phẫu thuật thất bại, sự nghiệp của Hoắc Kỳ Minh coi như xong đời. Nó kiêu ngạo và tự tôn đến thế, sự nghiệp mà tiêu tan thì nó cũng coi như xong. Tin tôi đi. Con định đến Đế Đô sao? Đúng vậy, con nhận được lời mời từ bệnh viện Đế Đô để thực hiện ca phẫu thuật tự ghép tim cho viện trưởng từ của Viện Khoa học Long Quốc. Nhưng bệnh viện Đế Đô vốn luôn hợp tác chặt chẽ với ba con. Mẹ sợ chuyện này có sự nhúng tay của ông ấy. Phẫu thuật tự ghép tim có độ khó rất cao. Trong nước ngoài con ra gần như chẳng có ai làm được cả. Con nhất định phải đi cứu người. Nhưng mà... Mẹ à, viện trưởng hứa có đóng góp cho y học và nghiên cứu khoa học mang tầm cỡ thế giới. Nếu có thể nhờ vậy mà kết giao với ông ấy, cũng sẽ có lợi cho sự phát triển của nhà họ Tần. Mẹ muốn đối đầu với ba đúng không? Nhà họ Tần càng mạnh thì mẹ mới càng an toàn. Đại ca à, ngoài tấm lòng nhân hậu của Lương Y, anh còn là một người con rất hiếu thảo đấy. Nếu tình anh lương thiện như vậy, em sẽ bó cho anh một quẻ nhé. Tiêu rồi, đại ca gặp nguy hiểm rồi. Đây chính là ca phẫu thuật đã khiến đôi tay anh cả bị tàn phế. Kỳ Minh, con thật sự không thể thực hiện ca phẫu thuật này đâu. Mẹ hiểu tâm ý của con, nhưng đối với một người mẹ như mẹ, chỉ cần con được bình an là mẹ yên lòng rồi. Nhưng nếu con không đi, viện trưởng Từ chắc chắn sẽ chết. Kỳ Minh à, viện trưởng Từ đang phụ trách đề tài y học chính xác duy nhất trên toàn cầu. Một khi đã có tiến triển thì sẽ mang lại lợi ích cho hàng triệu bệnh nhân. Con không thể trơ mắt nhìn một bậc thầy học thuật như vậy phải chết trên giường bệnh. Đại ca đúng là người luôn tâm niệm mong thế gian không còn bệnh tật. Dẫu cho thuốc trên kệ có phủ bụi cũng chẳng sao. Nếu đại ca nhất quyết muốn đi thì cũng được. Chỉ cần mang theo một món đồ của em là được. Nếu có chuyện gì nguy cấp, em có thể giúp đại ca chuyển nguy thành an. Nếu con thực sự muốn đi thì hãy mang theo thứ này đi. Như vậy chúng ta cũng yên tâm hơn. Tình trạng của viện trưởng Từ không thể trì hoãn thêm được nữa. Chuẩn bị dụng cụ đi. Ca phẫu thuật thành công rồi. Tốt quá rồi. Ngưng tim ngưng thở. Chuẩn bị sốc điện. Lão già đó chết chưa nhỉ? Sao vẫn chưa thấy động tĩnh gì thế? Thằng cha Hoắc Kỳ Minh đó mà không ra ngoài thì tao ra tay kiểu gì đây? Tôi sai rồi, tôi sai rồi. Tôi nhất định sẽ trả sạch nợ cờ bạc. Cha tôi là viện trưởng Viện Nghiên cứu Long Quốc. Ông ấy có tiền. Cha cậu cả đời thanh liêm, đã sớm đuổi cậu ra khỏi nhà rồi. Cậu lừa ai đấy? Cho cậu một cơ hội lập công chuộc tội đây. Cha cậu sắp phẫu thuật tại Long Quốc. Bác sĩ chính là Hoắc Kỳ Minh. Ca phẫu thuật này chắc chắn sẽ thất bại. Tôi muốn sau khi ca phẫu thuật thất bại, cậu hãy nhân lúc hỗn loạn chặt đứt đôi tay của Hoắc Kỳ Minh. Sau khi xong việc, nợ nần của cậu sẽ được xóa sạch. Rất tiếc, phu nhân Từ, ca phẫu thuật thất bại rồi. Sao lại thế này? Sao lại thế này? Chẳng phải cậu là bác sĩ giỏi nhất nước sao? Tại sao chồng tôi vẫn chết? Tránh ra, để tôi vào nhìn mặt ông ấy lần cuối. Phu nhân Từ, xin hãy nén đau thương. Mẹ đừng như vậy. Chính tên lang băm như ông đã hại chết cha tôi bắt ông phải đền mạng. Phu nhân, bà đã 2 ngày không ăn gì rồi. Dùng chút yến xào đi à. Cái gì đến rồi cũng sẽ đến.
Đáng tiếc, đối thủ lại là Huyền Giao Tiên Tôn ta, thì ngay cả Diêm Vương cũng phải nhường 3 phần. Rốt cuộc anh là ai? Vì nghĩa lớn với nước với dân, cháu sẽ cứu sống ông. Sau khi tỉnh lại hãy ra ngoài chống lưng cho Hoắc Kỳ Minh đi. Con trai ông đang bị kẻ xấu thuê người hãm hại đấy. Xác chết sống lại rồi. Đại ca, cha đã bị tên lang băm này hại chết rồi. Hai người còn cản tôi làm gì? Tôi phải bắt hắn đền mạng. Ai nói ta chết? Ông à, ông chưa chết sao? Ông vẫn còn sống. Ông trời có mắt. Ông làm tôi hết cả hồn. Ba. Đồ hỗn xược. Ai cho phép con đến đây làm loạn hả? Sống chết có số. Chẳng lẽ cứ phẫu thuật thất bại thì nhất định là lỗi của bác sĩ sao? Hơn nữa, ta đã sớm không còn coi con là con trai mình nữa rồi. Là kẻ nào đã sai con đến đây diễn vở kịch này? Người đâu? Lôi nó ra ngoài cho ta. Bác sĩ Hoắc, lần này thật sự cảm ơn anh. Vừa hay gần đây tôi đang phụ trách một dự án, đang tìm người hợp tác. Tôi thấy dự án này giao cho anh là thích hợp nhất. Nếu thành công, điểm công đức sẽ tăng 500.000. Được rồi, như vậy là đại ca an toàn rồi. Chỉ tiếc là lần này tiêu hao linh lực quá nhiều. Sắp tới một thời gian dài con sẽ không thể dùng linh lực được nữa. Giao Giao không thể dùng linh lực. Mẹ, con về nhà mẹ đẻ ở Hải Thành vài hôm. Giờ này mà con còn về đó sao? Chẳng phải là đang gây thêm rắc rối cho nhà họ Tần sao? Nhà họ Tần dạo gần đây trên thương trường đã liên tục gặp trắc trở rồi. Tôi khuyên cô này cứ an phận ở nhà đi. Vài ngày nữa đến lúc chịu tang, cô có thể về rồi. Mẹ cô đột ngột mắc bệnh hiểm nghèo, tính mạng cũng sắp không giữ được rồi. Cái gì? Sao bà không nói sớm? Người nhà mẹ đẻ của cô còn chẳng nói tôi việc gì phải tốn hơi sức làm chi. Đúng là con gái lấy chồng rồi, như bát nước hắt đi mà. Chuyện lớn thế này mà bà ngoại còn chẳng buồn gọi cho mẹ một cuộc điện thoại. Đồ bà già đáng ghét. Ông ngoại và mọi người chắc chắn là đang lo lắng cho mẹ. Còn bà thì hay rồi, chỉ biết hả hê trên nỗi đau của người khác. Đáng hận là giờ tôi không còn linh lực. Nếu không thì tôi đã biến ra một con cóc nhảy lên người cho bà sợ chết khiếp rồi. Dì Lưu đặt vé máy bay sớm nhất về Hải Thành đi. Vâng. Tai họa đó không nằm trong ký ức của mẹ. Quả nhiên tôi đoán không sai. Lần trước khiến cả nhà họ Tần, ngoài người cha tồi tệ kia ra còn có một kẻ nữa mà ngay cả mẹ cũng không biết là ai. Kẻ chủ mưu đứng sau màn. Ngoài Hoắc Thừa Quân ra, còn có người muốn hại nhà họ Tần sao? Kẻ chủ mưu này, chỉ cần con đến nhà họ Tần, con nhất định sẽ tóm được hắn. Nếu đúng như lời Giao Giao nói, thì nhà họ Tần cũng đang sống ngầm cuộn trào. Nếu ta đưa Giao Giao trở về, con bé không còn linh lực bảo thân, chẳng phải là tự nộp mình vào miệng cọp sao? Thưa bà, chuyến bay sớm nhất là vào sáng mai. Tôi đã đặt giúp bà rồi ạ. Chỉ tiếc là giờ ta đã mất hết linh lực. Nếu không thì việc bắt hung thủ đã dễ dàng hơn rồi. Ai có thể nhân danh ta làm chút việc thiện nhỉ? Như vậy linh lực của ta mới có thể hồi phục được này. Bà hãy đến tổ chức từ thiện, dùng danh nghĩa của Giao Giao quyên góp 10 triệu đi. Phu nhân, bà thật quá tốt bụng. Bà làm từ thiện cho chính mình, vậy mà còn tính cả phần của tiểu thư nữa. Đào Giao, chúng ta về nhà ông bà ngoại được không con? Trời ơi, mới một đêm trôi qua, linh lực đã hồi phục nhiều thế này sao? Chẳng lẽ tín đồ của ta đang dâng hương cúng bái cho ta ư? Cúng tốt lắm. Đi thôi. Mẹ có ý gì vậy? Ý gì là ý gì? Mẹ không cho con quay về nhà họ Tần. Nhà họ Tần dạo này lắm chuyện thế kia, biết đâu là đang gặp quả báo. Con mà quay về, lỡ chẳng may lây phải vận xui gì, rồi truyền sang cho con trai mẹ thì sao? Mẹ à, lúc trước khi mẹ đến nhà họ Tần cầu xin con gả cho Hoắc Thừa Quân, đâu có nói như vậy. Nếu không phải để lừa con gả đi xa, thì mẹ chẳng buồn diễn kịch đâu. Giờ đã lừa được con đến đây rồi, mẹ còn phải giả vờ làm gì nữa? Thời thế này đã khác xưa rồi. Cô giờ là người của nhà họ Hoắc tôi rồi, thì phải nghe lời tôi. Các người nghĩ kỹ đi. Người thuê các người là tôi, người trả lương cho các người cũng là tôi. Các người thực sự muốn cản tôi sao? Mẹ còn nói nhảm với bà ta làm gì? Lão yêu bà, ra chiêu đi. Cái xe lăn mới này sao lại hỏng nữa rồi? Cứu mạng với, cứu tôi với. Cứu tôi. Ba mẹ, đứa con bất hiếu đã về rồi đây.
Quả nhiên không ngoài dự đoán của tôi, nhà họ Tần đã bị bày một tà trận cướp đoạt vận khí của người khác làm của riêng, sát sinh để bồi bổ cho bản thân. Để xem nào, trận này phá thế nào nhỉ? À đúng rồi, đi vòng quanh tường sẽ thấy vật trấn trận. Chỉ cần di dời nó đi là được. Bên dưới vật trấn trận chính là bát tự ngày sinh của kẻ bày trận. Ta muốn xem thử là kẻ nào muốn dồn nhà họ Tần chúng ta vào chỗ chết. Bát tự này là... Sao lại thế này? Bát tự này không phải của người nhà họ. Chẳng lẽ Giao Giao đoán sai rồi sao? Người đó không phải người nhà họ Tần. Ôi không, bà ngoại sắp không qua khỏi rồi. Cha, sao mẹ lại đột nhiên bệnh nặng thế này? Con không tin, con phải ra ngoài tìm thuốc tiếp. Con nhất định sẽ cứu được mẹ. Mẹ ơi, Trân Nhi về rồi đây. Mẹ mở mắt nhìn con đi. Sao con lại về đây? Con về đúng lúc lắm. Hãy nhìn mẹ con lần cuối đi. Ai nói là lần cuối chứ? Mẹ và bà ngoại còn rất nhiều mặt. Mẹ. Thổ ra huyết do tà trận cưỡng ép gây ra. Bệnh này tự nhiên sẽ khỏi. Mẹ, tôi bị làm sao vậy? Dạo trước tôi cứ thấy trước mắt tối sầm lại. Vừa rồi có luồng kim quang lóe lên. Bỗng nhiên trước mắt tôi sáng rõ rồi. Quả nhiên là vậy. Bà lão à, bà thoát nạn rồi. Tôi không sao nữa rồi. Điểm công đức cộng 500.000. Mẹ khỏi rồi. Em gái, em đúng là phúc tinh của nhà này. Để anh bảo nhà bếp chuẩn bị những món em thích. Tối nay chúng ta sẽ tổ chức một bữa cơm gia đình thật ấm cúng. Lân ạ, chuyện cái tà trận mà Giao Giao vừa nói rốt cuộc là thế nào? Cha, bát tự trên này cha có nhận ra không? Người nhà họ Tần chúng ta đâu có ai có bát tự này. Còn lấy nó ở đâu ra vậy? Tai họa của nhà họ Tần là do có kẻ bày tà trận. Đây là thứ lấy được lúc phá trận. Ba, nội bộ nhà họ Tần chắc chắn có nội gián. Ba nhất định phải cẩn thận đấy. Tiệc gia đình nhà họ Tần còn ngon hơn nhà họ Hoắc. Tiếc là ta vẫn chỉ là một đứa trẻ chưa mọc răng, chỉ biết thèm thuồng bằng mắt, mà miệng chẳng ăn được gì. Ai đó? Rốt cuộc hắn là ai? Âm khí mạnh thật đấy. Hèn gì ngay cả con cũng không nhìn ra bộ mặt thật của hắn. Nhưng ác giả ác báo, sớm muộn gì hắn cũng sẽ lộ đuôi cáo thôi. Hy vọng là vậy. À đúng rồi mẹ. Mẹ mau đến sân sau nhà họ Tần tìm đồ dưới gốc cây hoài lớn đi. Có người đã chôn một chiếc hộp ở đó. Bên trong đựng tài liệu kỹ thuật di truyền giả. Dì Lưu, dì đến chỗ túi xách của tôi lấy tài liệu đó ra đây. Đừng để người khác phát hiện. Vâng. Dù là ai đi chăng nữa cũng đừng hòng làm hại gia đình tôi, cha mẹ tôi. Tài Chiêu Hoa vẫn chưa chết. Nhà họ Tần vậy mà đã thoát được kiếp nạn này. Nhưng nhà họ Tần sẽ sớm bị tố cáo thôi. Đến lúc đó cô phải tìm mọi cách lừa Tần Uyển Trân rút sạch gia sản nhà họ Tần để cứu Tần Chính Khoan. Yên tâm, cứ để tôi lo. Sao vậy? Thấy con cười như tiền từ trên trời rơi xuống vậy. Con mau gọi điện cho Tần Uyển Trân đi. Sao nó lại đặt hẳn mức thẻ thân thiết mỗi tháng có 50.000 vậy? Chút tiền này còn chẳng đủ cho mẹ ăn một bữa. Mẹ yên tâm đi. Con sẽ khiến Tần Uyển Trân ngoan ngoãn nhả tiền ra cho chúng ta ngay. Thật chứ? Vậy con mau đến Hải Thành rước thần tài này về đây đi. Đúng rồi, còn một cách nữa. Đảm bảo có thể khiến nó phải nhả ra nhiều tiền hơn nữa. Ba mẹ, nhìn cái bộ dạng của ông ba tồi này xem. Đúng là chồn chút tết gà, chẳng có ý tốt gì. Mẹ, con nghe nói dạo trước mẹ bị ốm. Tại con, viện nghiên cứu bận quá nên không có thời gian qua thăm mẹ. Đây này, con có mua nhân sâm với yến xào biếu mẹ, để mẹ bồi bổ sức khỏe. Ai thèm thứ đồ bẩn thỉu này. Toàn là đồ ông mua cho con giáp thứ 13. Lại còn xách từ nhà tiểu tam về đem biếu ba mẹ vợ. Đúng là mặt dày. Uyển Trân, anh nghe nói em cãi nhau với mẹ à? Em yên tâm, anh đã dạy dỗ bà ấy rồi. Về nhà với anh đi. Anh đảm bảo từ nay về sau bà ấy sẽ không bao giờ gây khó dễ cho em nữa. Ồ, tôi nhớ ra rồi. Hai mẹ con nhà gian xảo này chỉ lấy lòng mẹ tôi đúng 2 lần. Một lần là lừa mẹ tôi gả đi xa. Lần còn lại là khi nhà họ Tần bị vu oan. Hai người đó tỏ vẻ ân cần muốn cứu nhà họ Tần. Thực chất chỉ là lừa tiền của mẹ, chứ chẳng làm được việc gì cả. Mẹ tuyệt đối không được tin con chồn hôi đó. Hắn ta chính là kẻ trơ mắt nhìn nhà họ Tần rơi vào hố lửa, lại còn muốn đạp thêm vài cái đấy. Không được đánh rắn động cỏ.
Được, em sẽ về cùng với anh. Đừng mà. Ôi chao, Uyển Trân à, con dâu ngoan, cuối cùng con cũng về rồi. Mẹ nhớ con đến mức ăn không ngon ngủ không yên đây này. Uyển Trân à, con xem hạn mức thẻ tình thân của mẹ. Nói trọng tâm đi. À đúng rồi, Uyển Trân à, mẹ định lấy danh nghĩa của Giao Giao để tổ chức một buổi đấu giá từ thiện. Đây là việc tích đức hành thiện đấy. Con thấy thế nào? Tích đức hành thiện ư? Là muốn con có thêm một khoản thu nhập, để rồi tiện thể lấy luôn số tiền này chứ gì. Cùng nhau tống tiền đi. Mẹ đừng có mà. Buổi đấu giá từ thiện tình tiết quan trọng đấy. Mẹ đồng ý nhanh đi, mẹ còn có việc rất quan trọng phải làm. Thật là độc đáo quá đi. Được rồi, chuyện này cứ giao cho mẹ phụ trách đi. Mẹ, sinh nhật năm nay của con tổ chức thế nào ạ? Con muốn giống như mọi năm, cuối tháng tổ chức một bữa tiệc sinh nhật. Dạo này mẹ đang bận chuẩn bị cho buổi đấu giá từ thiện của Giao Giao. Con tìm ba mà bàn nhé. Sao Tần Uyển Trân lại đối với mình có vẻ lạnh nhạt hơn nhiều thế nhỉ? Ôi dạo, mặc kệ đi, sinh nhật mới là quan trọng. Ba, mẹ không rảnh thế thì ba tổ chức cho con đi. Cũng chẳng cần ba phải lo nghĩ gì nhiều đâu. Cho con 5 triệu đi. Khách sạn hay gì đó con tự đặt. 5 triệu. Con cần nhiều tiền thế để làm gì? Trước đây mẹ còn cho con nhiều hơn thế này cơ mà. Ba, Kiều Kiều, dạo này ba hơi kẹt tiền. Đi mà xin bà nội ấy. Bà nội. Tần Uyển Trân đáng ghét. Có con gái ruột rồi là vứt tôi ra sau đầu ngay. Bà không cho tôi thì tôi tự có cách cướp lấy. Tiệc từ thiện, anh cả, anh hai chắc chắn sẽ đến. Đến lúc đó, chỉ cần tôi khiến tên ngốc Hoắc Tuấn Hy dính chút bê bối, thì Tần Uyển Trân làm sao mà không ngoan ngoãn móc tiền ra đây cho tôi. Phu nhân Hoắc, nghe danh đã lâu bà luôn ủng hộ các hoạt động từ thiện, thật khiến người ta ngưỡng mộ. Vẫn là nhà họ Hoắc gia thế lớn mạnh. Nhìn cách bài trí hội trường đấu giá này xem, thật hoành tráng làm sao. Người tôi đợi sao vẫn chưa xuất hiện. Sốt ruột chết mất. Mẹ, đây là thái tử gia nhà họ Kim ở Đế Đô, Kim Thần Hạo. Lần này con có cơ duyên gặp gỡ cậu ấy tại Đế Đô. Cậu ấy nghe tin chúng ta đang tổ chức buổi đấu giá từ thiện, đặc biệt đến ủng hộ. Chào anh. Quả nhiên hắn nói không sai. Kim Thần Hạo thực sự đã đến, lại còn ra vẻ ta đây, vênh váo như thế. Đợi lát nữa gặp Diêm Vương xem ngươi còn vênh váo được nữa không. Chào Hoắc phu nhân, tôi vẫn luôn nghe Kỳ Minh nhắc đến cô, đúng là trăm nghe không bằng một thấy. Đây chính là nhân vật chính nhỏ tuổi của chúng ta hôm nay sao? Tôi có thể bế bé không? Là anh ta. Kiếp trước, để cứu lấy nhà họ Tần, mẹ cũng đã tổ chức một buổi bán đấu giá từ thiện, nhưng Kim Thần Hạo lại bị sát thủ do người cha tội của con sắp đặt ám sát. Sau đó, nhà họ Kim đổ hết mọi trách nhiệm lên đầu nhà họ Tần, trở thành đòn bẩy lớn nhất để Hoắc Thừa Quân tiêu diệt nhà họ Tần. Mẹ, con cũng vừa từ Paris về để ủng hộ cho Giao Giao đây ạ. Chúng ta bắt đầu thôi nào. Không ai để ý đến mình, tốt quá rồi. Cuối cùng cũng xong. Đây là lá bùa ta đã dùng hết linh lực để vẽ. Không những có thể tiêu tai giải nạn mà còn đỡ được một đòn chí mạng. Chỉ cần ta dán lá bùa này lén lút lên áo của Kim Thần Hạo. Tiêu rồi, bùa của mình. Mời chư vị an tọa. Buổi đấu giá của chúng ta chính thức bắt đầu. Vật phẩm đấu giá đầu tiên này là chiếc vòng cổ sapphire cao cấp do cô Hoắc Kiều Kiều quyên tặng. Giá khởi điểm là 5 triệu. Dù chỉ là con nuôi, nhưng đối với mẹ nuôi và em gái thật hào phóng quá. Đúng là một cô gái tốt. 6 triệu. Nghe nói con bé cũng 18 rồi. Tôi phải cho con trai mình làm quen mới được. Nếu cưới được một cô gái tốt như vậy, tôi chắc chắn phải thắp hương bái Phật rồi. Hào phóng cái gì chứ? Chẳng phải đống trang sức đó đều là mẹ mua cho nó sao? Tiền nào của nấy. Vật phẩm cuối cùng là một lá bùa. Sao lại có mùi sữa vậy? Bùa của con, lá bùa hộ mệnh do chính tay con vẽ, lại bị đem ra đấu giá. Bà Hoắc này đúng là ham tiền rồi. Ngay cả bức tranh của một đứa trẻ cũng dám đem ra bán. Gia đình họ Hoắc lần này mất mặt rồi. Cái gì mà tranh vẽ của trẻ con chứ? Đó là lá bùa hộ mệnh của con mà. Gây ra chuyện lớn như vậy, xem Tần Uyển Trân giải quyết thế nào đây. Cô xem cô đã làm cái trò gì thế hả? Để người ngoài nhìn nhà họ Hoắc chúng ta thế nào đây? Đều tại cô sinh ra cái đứa con gái này.
làm mất hết cả thể diện nhà họ Hoắc chúng ta rồi. Đồ của con gái tôi trong mắt tôi đều là đồ tốt, đều có giá trị cả. Tại sao lại không thể mang lên sàn đấu giá? Các người không đấu thì để tôi đấu. Tôi nhất định phải chống lưng cho Giao Giao của tôi. Bà ta lại thương Hoắc Giao Giao đến thế sao? Không, không được. Tâm trí của bà ta đáng lẽ chỉ nên hướng về tôi mới đúng. Mẹ à, đừng vì đám người không biết nhìn hàng này mà tức giận. Đây là bùa hộ mệnh, con đã dồn hết linh lực vào đấy, vốn chỉ định để dành cho Kim Thần Hạo. Đám người phàm này có cú hời mà không biết nhặt, tức chết bổn tôn rồi. Để dành cho Thần Hạo sao? Vậy thì tôi sẽ đấu giá nó, rồi tìm cơ hội tặng lại cho anh ấy là được. 10 triệu. Thì ra thái tử gia giới thượng lưu Bắc Kinh này đúng là đồ phá gia chi tử không biết nhìn hàng. Thưa ông, đây chỉ là một lá bùa, không chỉ là một tờ giấy thôi. Ông chắc chắn muốn bỏ ra 10 triệu sao? Tôi đưa ra cái giá này không chỉ vì thích lá bùa này, mà còn vì ngưỡng mộ cái gia phong, biết tôn trọng con cái của nhà họ Hoắc. Cha tôi từng nói chỉ những người biết yêu thương con cái mới xứng đáng được gọi là người thành đạt. Đúng vậy, gia phong nhà họ Hoắc chúng tôi xưa nay vẫn luôn như vậy. Tôi thương con mình nhất. 10 triệu lần thứ nhất, 10 triệu lần thứ hai, 10 triệu lần thứ ba. Chốt đơn. Cây rồi, kiếp nạn tử vong của Kim Thần Hạo đã đến. Đồ khốn, mau lấy đi chứ. Thằng họ Kim kia, đi chết đi, nằm mơ đi. Người này, tôi bảo vệ chắc rồi. Điểm công đức cộng 200.000. Kẻ nào dám hành thích ở đây? Người đâu? Bắt lấy hắn. Tôi cũng đi đây, các người cứ ngồi đó đi. Tên cha tôi đó đi rồi, chắc chắn không bắt được người này đâu. Vốn dĩ là người do ông ta phái đến mà. Vì muốn khiến nhà họ Tần vạn kiếp bất phục, ông ta đúng là cái gì cũng nghĩ ra được. Linh lực của ta đã bị vắt kiệt hoàn toàn rồi, giờ đến cả một tia lửa cũng không thể bật ra được nữa. Hắc Thừa Quân quả nhiên tàn nhẫn độc ác. Nhưng hắn có thể biết được lịch trình của Kim Thần Hạo, để bố trí sát thủ từ trước, chắc chắn đều là do kẻ đứng sau màn cung cấp tin tức. Không biết việc cha điều tra nội gián nhà họ Tần thế nào rồi. Bà Hoắc, bà đúng là đã sinh ra một tiểu phúc tinh. Nếu không có lá bùa của Giao Giao, mạng của tôi đã không giữ được rồi. Bà Hoắc, có thể mời cô Giao Giao vẽ thêm vài lá bùa được không? Tôi sẵn lòng trả gấp đôi. Không, bà Hoắc, tôi trả gấp 5 lần. Bảo các người nói tôi vẽ bậy đi. Tôi sẽ không cho ai cả, chỉ là trò trẻ con thôi mà, chẳng qua là tình cờ mà thôi. Việc ông Kim thoát nạn đều là do vận may của chính ông ta cả. Buổi đấu giá đã kết thúc, tiệc tối sắp bắt đầu rồi. Xin mọi người hãy kiên nhẫn chờ đợi. Mẹ thông minh quá đi. Nếu năng lực tâm linh của con bị lộ ra ngoài, phải đảm bảo không để người ngoài dòm ngó. Kiếm tốt phải giấu trong vỏ. Đến cả đạo lý giấu tài mà mẹ cũng hiểu rõ luôn kìa. Nếu không phải vì bị gã cha tội lừa dối, cuộc đời mẹ nhất định sẽ tốt đẹp hơn bây giờ. Anh cả đưa thái tử gia ra sân bay rồi. Bà nội cũng bảo thấy không khỏe nên về từ sớm rồi. Thế Kiều Kiều đâu? Anh hai ngốc của em ơi, cô ta đang âm mưu quyến rũ anh đấy, để anh thân bại danh liệt đấy. Chà, vận đào hoa sát của anh hai đến sớm rồi, mà mình lại chẳng còn chút linh lực nào. Mình biết giúp anh ấy thế nào đây? Anh hai, anh tự cầu phúc cho mình đi nhé. Anh hai, hôm nay vui quá đi mất. Anh uống với em một ly đi. Đến đây, con nhỏ hại người đó đang bưng ly rượu bỏ thuốc tới rồi. Anh hai, anh tuyệt đối đừng mắc mưu đấy. À đúng rồi, lại đây, đi với anh đến chỗ này. Anh có chuyện muốn nói với em. Tuấn Hy muốn làm gì thế này? Hoắc Tuấn Hy, đồ ngốc này vậy mà lại kéo mình đến góc chết của camera giám sát. Thế này lại tiện cho mình quá. Sao chỗ này của em lại bẩn thế? Ở đâu cơ? Nhìn nhầm rồi. Cạn ly. Để tôi xem thử. Có phải cô ta đã bỏ vào thứ thuốc mà tôi nghĩ hay không? Lát nữa vào phòng, anh nhất định phải chụp được cảnh Hoắc Tuấn Hy giở trò đồi bại với tôi. Nhưng chẳng phải anh ta là anh trai cô sao? Tuy không phải anh em ruột, nhưng hai người cũng chỉ cần cô chụp được cảnh hắn giở trò thôi. Tôi lấy được ảnh là sẽ đi ngay. Tôi đâu có ngủ với anh ta thật. Có được những tấm ảnh này rồi, tôi muốn tống tiền Tần Uyển Trân thế nào mà trả được. Tôi đã trả cho anh 500.000 rồi đấy. Đi vào trong. Cái con Hoắc Kiều Kiều này đúng là loại sói mắt trắng không biết ơn. Đã thích hại người như vậy thì tôi cũng phải cho cô nếm thử cảm giác bị hại là thế nào. Người đâu rồi? Chết tiệt, quên mất là hắn có thể leo cửa sổ. Không sao, hắn đã trúng độc, không chạy xa được đâu. Đuổi theo cô, chắc chắn loại thuốc này có tác dụng chứ. Đó là thứ tôi mang từ nước ngoài về. Nóng quá. Chuyện gì thế này?
Cô làm gì vậy? Này, tôi, đừng mà. Xin lỗi. Đừng. Kiếp nạn đào hoa của nhị ca đã được hóa giải rồi. Nhị ca, anh đỉnh thật đấy. Em gái bái phục anh, điểm công đức cộng 200.000. Sao vậy? Cô ta có làm gì anh không? Vừa rồi nó định bỏ thuốc con rồi chụp ảnh để tống tiền mẹ. Con ép nó uống hết ly rượu đó rồi. Vừa mới nhảy cửa sổ chạy về đây. Anh hai làm tốt lắm. Đối phó với loại người này thì phải lấy gậy ông đập lưng ông thôi. Nó không phải muốn làm anh hai mất mặt sao? Mẹ nên nghĩ cách khiến nó mất mặt hơn nữa. Giao Giao nói đúng. Mẹ nuôi nó bao nhiêu năm nay, vậy mà nó cứ lấy oán báo ân. Mẹ thực sự phải trừng trị nó cho thích đáng. Kiều Kiều, phiền mọi người giúp tôi tìm con bé với. Tôi sợ con bé đi lạc mất. Mẹ định đi Bắc Giang hả? Con muốn đi xem. Lẫn con đi với, con cũng muốn đi. Đào Giao ngoan nào, xem mấy thứ bẩn thỉu đó bị lẹo mắt đấy. Nào, để anh hai kể chuyện cho em nghe nhé. Anh hai đáng ghét, ghét lắm. Mẹ nghe con vào giải thích đi. Hoắc Kiều Kiều, từ nhỏ mẹ đã dạy con phải biết tự trọng, tự yêu lấy bản thân. Vậy mà con lại dám lén lút gian díu với loại đàn ông hoang đàn. Đừng quay nữa. Không phải con không có. Là anh ta hại con. Không phải, cô Hoắc. Hành lang có camera giám sát, chuyện này là từ đầu đến cuối cô yêu cầu tôi. Chẳng liên quan gì đến tôi cả. Tôi đi trước đây. Không phải anh ấy. Là anh hai. Con đã uống chén rượu nhị ca đưa nên mới mất hết lý trí. Chắc chắn là nhị ca đã hãm hại con. Rượu là do chính tay cô đưa, giờ cô lại đổ cho anh ấy. Bằng chứng đâu? Đúng vậy. Ly rượu bỏ thuốc đó rõ ràng là định đưa cho Hoắc Tuấn Hy. Sao lại? Sao chỗ này của em lại bẩn thế này? Đâu à? Ở đâu cơ ạ? Hoắc Tuấn Hy, anh ta cố tình đưa tôi đến góc khuất camera rồi tráo đổi ly rượu. Mẹ, con sai rồi. Con thực sự sai rồi. Hoắc Kiều Kiều, mẹ rất thất vọng về con. Con không xứng làm con gái nhà họ Hoắc. Đúng thế. Đồ hoang loại vẫn mãi là đồ hoang loại. Dù có được nuôi dạy trong gia đình danh giá cũng chẳng thể thay đổi được cái bản chất hạ đẳng. Đồ không biết xấu hổ. Đi mau. Nhìn thêm một cái thôi cũng thấy bận mắt. Uyển Trân à, thời đại nào rồi chứ? Kiều Kiều cũng là người trưởng thành rồi. Việc ngủ với đàn ông cũng chẳng có gì to tát. Cô nói muốn đuổi con bé ra khỏi nhà họ Hoắc. Tôi không đồng ý đâu. Chuyện đó ngủ lan chỉ là thứ yếu thôi. Đáng ghét hơn là nó còn vu khống cho Tuấn Hy. Thì đã sao nào? Tuấn Hy làm anh, nhường nhịn em gái một chút thì có làm sao? Kiều Kiều là do chính tay tôi nuôi lớn. Cô nỡ lòng nào sao? Tôi thì không nỡ rồi đó. Vậy ý của mẹ là nó gây ra chuyện mất mặt thế này mà không phải chịu chút hình phạt nào sao? Có chứ. Vậy thì cấm túc không được phép ra ngoài. Giam 1 tháng là cũng đủ lâu rồi. Không được đâu. Vài ngày nữa là sinh nhật con rồi. Đến nước này rồi mà còn nghĩ đến cái sinh nhật à? Mau xin lỗi mẹ con đi. Mẹ, con xin lỗi. Vậy cứ làm theo ý mẹ đi ạ. Hoắc Kiều Kiều quả nhiên không phải là kẻ dễ đối phó. Thôi được rồi, cứ từ từ tính tiếp vậy. Hôm nay chính là ngày ông ngoại bị tố cáo và bị niêm phong rồi. Mẹ ơi, mẹ nhất định phải chuẩn bị tâm lý nhé. Có một con chó đánh hơi thấy mùi là đến lừa tiền đấy. Uyển Trân, chuyện lớn không hay rồi. Nghe nói ba em bị tố cáo đánh cắp tài liệu kỹ thuật gen. Đây là bí mật tối cao của Long Quốc đấy. Nếu tội danh được xác lập thì cả đời này của ba em chỉ có nước ngồi tù đến già thôi. Chính ông mới là kẻ ngồi tù đến già ấy. Rồi sao nữa? Vậy nên chúng ta phải nhanh chóng dùng quan hệ để cứu người thôi. Lúc này không phải là lúc tiếc tiền đâu. Tiền của em, kể cả tiền nhà mẹ đẻ em cũng phải lấy ra. Em cứ yên tâm. Anh cũng sẽ giúp em. Em bảo nhà họ Tần chuyển 50 triệu đến trước đi. Chưa kết tội mà. Anh vội gì chứ? Sao anh không vội được chứ? Tần Thị đã bị niêm phong. Ba em đã bị đội chấp pháp đưa đi rồi. 3 ngày nữa, Hiệp hội Y tế sẽ mở phiên tòa công khai. Đến lúc đó, có dùng tiền cũng vô ích thôi. Những bằng chứng phạm tội tìm thấy tại nhà họ Tần sẽ được công bố ngay tại chỗ. Vậy thì cứ công bố đi. Cha tôi sống ngay thẳng, đường hoàng, cây ngay không sợ chết đứng. Đến lúc đó, tôi sẽ tận mắt xem cái gọi là bằng chứng phạm tội đó. Ngay cả cha ruột mà cũng không chịu bỏ tiền ra cứu sao. Cô đúng là đồ dông ơn bội nghĩa. Đến lúc đó đừng có mà khóc lóc. Đến lúc đó ai mới là người phải khóc? Còn chưa biết được đâu. Kẻ trộm nhà họ Tần tôi phản bội, ném nó đi. Ông ba tụi này lừa tiền không được nên thẹn quá hóa giận đấy mà. Đám người này cũng là nhận tiền cả thôi. Chuyện gì mà chẳng làm được. Đã thích ăn lá rau thối đến thế thì các người cứ ăn cho no nê đi. Tôi thật sự chịu thua rồi. Đừng nhét nữa. Hoắc phu nhân, cô cũng đã gả ra khỏi nhà họ Tần rồi mà. Sao phải khổ sở chịu tội thế này làm gì? Theo tôi ấy à, tốt nhất cô nên mau chóng đưa đứa trẻ đi đi. Kẻo lát nữa lại ngất xỉu đấy. Ngất xỉu cũng chẳng sao.
Những người ngồi đây hôm nay đều là đồng nghiệp trong ngành cả, cấp cứu tại chỗ luôn cũng được. Hai người các người, nếu tôi nhớ không nhầm, đều là những công ty đã từng cầu cạnh hợp tác với nhà họ Tần vài năm trước nhỉ? Sao nào? Mới đó mà đã dậu đổ bìm leo nhanh thế sao? Mày tưởng sau ngày hôm nay, Tần thị còn tồn tại sao? Bớt đi, để lũ mũi các người vo ve như thế, nhát thật. Đỡ chiêu này. Hội trường sao lại có mũi chứ? Hôm nay mời mọi người đến đây là để công khai xét xử Hội trưởng Hiệp hội Y tế Giang Thành, Chủ tịch Tập đoàn Dược phẩm Tần Thị, Tần Chính Khoan. Có người tố cáo lên Hiệp hội Y Dược, Tần Chính Khoan lạm quyền tư lợi, đánh cắp tài liệu kỹ thuật gen của Long Quốc. Tần Chính Khoan, trong này là cái gì? Tôi không biết chiếc hộp này, càng không biết trong hộp có gì. Còn về việc đánh cắp tài liệu, Tần Chính Khoan tôi cả đời này luôn sống đường đường chính chính, chưa từng làm chuyện trộm cắp mờ ám nào. Nhưng chiếc hộp này lại được tìm thấy tại nhà ông đấy. Nếu ông đã nói không biết, vậy chúng ta hãy tận mắt xem thử. Đây là cái gì? Biên lai. Biên lai. Tần Chính Khoan, chẳng lẽ ông ta đã bán tài liệu mật cho nước A rồi sao? Dừng lại. Không phải biên lai của ông Tần, là của cô Tần Uyển Trân. Đây là biên lai quyên góp của Hiệp hội Từ Thiện, gửi cho cô Tần Uyển Trân. Đúng vậy, cha tôi từ nhỏ đã dạy tôi làm người, phải biết đóng góp cho xã hội. Cha tôi là người đã một tay sáng lập nên tập đoàn y tế hàng đầu Long Quốc. Tuy tôi không học y, nhưng tôi muốn dùng cách của riêng mình để đóng góp cho mọi người. Những biên lai này đều là kết quả tích lũy từ việc làm từ thiện nhiều năm qua của tôi. Vậy tại sao những thứ này lại bị chôn ở nhà họ Tần, ở Hiền Gầm Lành? Tôi nghĩ phúc báo của mình đều nằm ở cha mẹ tôi. Cô Tần, cô thật là đại nghĩa, không làm hổ danh gia phong. Điểm công đức cộng 500.000. Mẹ dùng chiêu xoay chuyển tình thế này thật quá tuyệt vời. Không những giúp ông ngoại rửa sạch tội danh, mà còn nhân cơ hội này nâng cao danh tiếng một cách ngoạn mục. Chuyện này mà truyền ra ngoài, cổ phiếu của tập đoàn Tần chắc chắn sẽ tăng trần mất thôi. Đúng là mẹ của Giao Giao. Uyển Trân, chuyện này là sao vậy? Nghe nói ba không những không bị truy cứu, mà cổ phiếu tập đoàn Tần còn tăng mạnh. Sao thế? Ba em gặp Diệu Hóa Lành. Anh không vui sao? Vui chứ. Anh chắc chắn là vui rồi. Nghe nói nhờ vậy mà ba đã nhận được không ít hợp tác tốt. Em bàn với ba xem, chia cho anh vài cái. Chẳng phải anh thấy ba cũng lớn tuổi rồi, sức khỏe không còn như trước sao? Chồng à, mấy ngày nay em đã nghĩ thông suốt một chuyện. Chuyện gì? Trước đây em luôn bắt anh phải chấp nhận sự giúp đỡ của nhà họ Tần. Đừng quên, anh là một đấng nam nhi. Cho nên em quyết định, từ nay về sau, mọi sự giúp đỡ từ nhà họ Tần em đều sẽ từ chối, để chồng có thể phát huy thực lực của mình. Em tin tưởng chồng. Cố lên. Mẹ thử món tôm này đi, ngon lắm đấy. Ta bị dị ứng hải sản. Con xin lỗi mẹ, con không biết. Bảo là trước đây con cậy được cưng chiều, ngày nào cũng làm khó mẹ. Giờ thì gió chiều nào xoay chiều đó rồi nhỉ? Kiều Kiều, chẳng phải dạo này con bị đau họng sao? Mẹ có nấu cho con một ít chè ngân nhĩ lê tuyết, con uống một chút đi. Con đang định giảm cân mà, sao mẹ còn cho đường vào làm gì? Mẹ xin lỗi nhé, mẹ chỉ cho một chút đường phèn thôi. Phiền chết đi được, không ăn nữa. Sao con lại không chăm sóc nổi đứa trẻ thế hả? Đừng ăn nữa, làm cho ta một bát không đường nữa, tự mình mang sang cho Kiều Kiều. Vâng, con bé đã 1 tháng không gặp cô rồi. Gặp được cô đã khó, muốn thể hiện lòng hiếu thảo. Cô làm nhiều chuyện thế, để làm gì? Cái bà già độc ác này, tôi nhớ bà ta cũng bị dị ứng hải sản, thích ăn thế, cứ cho bà ta ăn đi. Kiều Kiều, bà nhớ con lắm, nhớ đến nỗi không ngủ được. Sao con còn chưa mau gắp thêm vài miếng tôm cho bà đi? Bà ơi, bà nếm thử xem. Uyển Trân à, chuyện trước đây ta bảo con giúp Kiều Kiều xem mắt vài gia đình tử tế. Con đã xem chưa? Mẹ đừng nhắc nữa ạ. Buổi đấu giá từ thiện lần trước, toàn bộ giới thượng lưu Giang Thành đều được mẹ mời đến cả rồi. Chuyện ngốc nghếch mà Kiều Kiều làm ai ai cũng biết hết rồi ạ. Thành trò cười cả rồi. Con chẳng còn mặt mũi nào để ra ngoài gặp ai nữa. Nếu bà muốn kết thông gia thì bà cứ tự đi mà làm. Bà nội ơi, bà xem mẹ kìa. Mẹ có thèm nể mặt bà đâu. Nó đẻ ra được 3 đứa con. Một đứa là bác sĩ giỏi, một đứa là họa sĩ, một đứa thì được nhà họ Kim ở đế đô để mắt tới. Tất nhiên là phải kiêu ngạo rồi. Còn con thì chẳng nên thân. Không những không được chui ra từ bụng nó, mà còn tự làm khổ mình. Vậy chỉ cần con của ả cũng gặp chuyện là ả sẽ không nhắm vào tôi nữa nhỉ?
Thời đại nào rồi mà sao vẫn còn người dùng thuốc mê chứ? Mẹ tỉnh lại đi, mẹ tỉnh lại đi, có người muốn hại mẹ đấy. Không ổn rồi. Sao Hoắc Kiều Kiều lại có thứ này? Rốt cuộc cô ta là ai? Không phải chứ? Người đàn bà này không định ném mình đấy chứ? Không cần phải trừng mắt nhìn tôi đâu. Ta biết nhóc không phải đứa trẻ bình thường. Nhưng kẻ đó đã đưa cho ta lá bùa này. Dù nhóc có là thần tiên hạ phàm giờ, cũng chỉ là một đứa trẻ sơ sinh bình thường thôi. Kẻ đó, chẳng lẽ kẻ đứng sau màn mà Hoắc Kiều Kiều cũng quen biết? Con đừng trách ta. Muốn trách thì trách nhóc đầu thai không đúng chỗ, cứ nhất quyết phải cản đường ta. Mẹ ơi, cứu con. Chuyện gì thế này? Sao ngực mình lại tức thế này? Đào Dao, Đào Dao, dì Lưu. Phu nhân, có chuyện gì vậy ạ? Phu nhân, Đào Dao mất tích rồi. Mau gọi người đi tìm đi. Đào Dao, Đào Dao, Đào Dao. Hoắc Kiều Kiều, trả con cho tôi. Mẹ, con chỉ là muốn đưa em gái ra ngoài chơi thôi. Bấy lâu nay tôi cứ ngỡ mình không làm gì có lỗi với cô. Vậy mà cô lại muốn hại con gái tôi. Cô tưởng nếu Giao Giao không còn nữa thì tôi sẽ coi cô như con ruột của mình sao? Mẹ, con không có. Đưa nó đi, dùng gia pháp xử lý. Mẹ muốn đuổi con ra khỏi nhà họ Hoắc sao? Con không đi đâu. Con không muốn bị nhốt vào cái biệt thự chẳng có gì đó đâu. Đứa nào dám đụng vào Kiều Kiều của ta? Bà nội, đêm hôm khuya khoắt, cô làm cái trò gì mà hành hạ con bé thế? Còn vu khống Kiều Kiều hãm hại em gái. Sao cô lại độc ác đến thế hả? Bà già đáng ghét. Bà có lý lẽ gì không đấy? Nó chính là muốn hại con. Dù tôi có nói gì, bà cũng sẽ không tin đâu. Ngày mai tôi sẽ trích xuất camera ra. Hôm nay, dù thế nào tôi cũng phải đưa nó đi. Đưa đi. Kiều Kiều, cứu tôi với, cứu tôi với. Tần Uyển Trân, cô đang làm gì vậy? Cô định đẩy tôi xuống sao? Tôi đưa Hoắc Kiều Kiều đến biệt thự ngoại ô ở. Bà không có ý kiến gì chứ? Không có ý kiến, không có ý kiến gì cả. Tùy cô, tất cả đều tùy cô. Vậy nếu Hoắc Thừa Quân hỏi đến, bà sẽ nói thế nào? Là tôi bảo con bé đi, là tôi bảo làm vậy. Đừng có đẩy nữa, làm ơn đừng đẩy nữa. Đưa con bé về nghỉ ngơi đi. May mà mẹ đến kịp. Phải rồi, Hoắc Kiều Kiều chỉ nhắm vào con thôi sao? Còn anh cả với anh hai thì sao? Họ vẫn ổn chứ? Kỳ Minh hôm nay trực đêm ở bệnh viện, không có ở đây. Mẹ phải đi xem Tuấn Hy thế nào mới được. Tuấn Hy, Tuấn Hy, Tuấn Hy. Liễu Mộng, Liễu Mộng, tiêu rồi. Nhị ca gặp nguy hiểm rồi. Liễu Mộng này chính là kẻ đã lừa tiền lừa tình nhị ca, cuối cùng còn lừa anh ấy ra nước ngoài. Đồ đàn bà độc ác. Người đâu? Đi tra cho tôi vị trí của nhị thiếu gia. Đưa người về đây cho tôi. Anh nghĩ kỹ rồi. Anh tuyệt đối sẽ không để mẹ em tiếp tục bóc lột em nữa. Anh muốn cưới em. Gia đình như nhà họ Hoắc các người sao có thể coi trọng loại người như tôi chứ? Nhưng em đã từng cứu mạng anh mà. Mẹ anh là người thấu tình đạt lý nhất đấy. Em cứ yên tâm đi. Công tử nhà nào đây nhỉ? Cho bọn này mượn ít tiền tiêu chơi. Cút ngay. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt à? Các người làm gì thế? Tôi báo cảnh sát đấy nha. Anh đứng dậy đi, em đưa anh đến bệnh viện. E là không kịp nữa rồi. Mẹ em đã nói với em rằng anh trai em mua nhà còn thiếu 200.000. Bà ấy đã nhận tiền sính lễ của người ta rồi. 3 ngày nữa là họ sẽ gả em đi rồi. Cái gì? Vậy thì em đừng về nhà nữa. Đi theo anh đi. Anh đưa em về nhà họ Hoắc. Cứ thế không danh không phận đi theo anh về thì em là gì của anh chứ? Tuấn Hy, 3 ngày nữa anh hãy đến nhà cứu em. Em sẽ nói chuyện rõ ràng với ba mẹ. Chúng ta đi tiếp nhé. Được. 3 ngày nữa anh nhất định sẽ đến nhà em cầu hôn. Mẹ, đã muộn thế này rồi, sao mẹ vẫn chưa ngủ à? Quỳ xuống. Dạo gần đây, có phải con đang qua lại với loại đàn bà không ra gì bên ngoài không? Mẹ biết hết rồi sao? Mẹ, Liễu Mộng không phải như mẹ nghĩ đâu. Cô ấy làm việc ở quán karaoke, đó cũng là chuyện bất đắc dĩ thôi. Tôi không nói chuyện đó. Anh có biết không, Liễu Mộng này chính là phụ nữ đã lừa anh trắng tay, đưa anh ra nước ngoài rồi móc tim móc gan anh đấy. Hoắc Tuấn Hy, sao anh không chịu dùng não thế hả? Là Đào Dao nói đấy. Mấy ngày này anh cứ ngoan ngoãn ở yên đây cho tôi, không được đi gặp người đàn bà đó. Sao Liễu Mộng có thể
Cô ấy rõ ràng đã từng cứu mạng mình mà. Nhưng những lời Giao Giao nói chưa bao giờ sai. Mình không thể dây dưa với cô ấy thêm nữa. Tiểu Lưu, 3 ngày nữa, cậu dẫn vài người cùng tôi đến thôn Liễu gia. Nhị thiếu gia, phu nhân đã lên tiếng rồi, sao cậu còn dám đi chứ? Tôi làm vậy là để chuộc Liễu Mộng ra khỏi tay người nhà cô ấy. Cô ấy đã từng cứu mạng tôi không thể cứ trơ mắt nhìn cô ấy bị mẹ ruột bán đi được. Tần Uyển Trân, cái loại đàn bà độc ác đó, chắc chắn là ả đã xúi giục nhà họ Tần, khiến nhà họ Tần cắt đứt nguồn vốn nghiên cứu của tôi. Giờ đây toàn bộ các dự án của viện nghiên cứu đều đang phải gồng mình lên. Cứ tiếp tục thế này, ngày tôi tiêu đời chẳng còn xa nữa. Còn chẳng phải là do trước đây anh cậy vào việc Tần Uyển Trân trước kia cứ đòi tiền là cho, nên đã biển thủ công quỹ để ăn chơi trác táng sao? Nuôi bồ nhí. Anh hả hê ư? Đừng quên, hai chúng ta đều muốn đánh đổ nhà họ Tần, là châu chấu buộc chung một sợi dây. Anh uy hiếp tôi, nhưng mà anh cũng đừng vội. Trước mắt có một con đường sống, chỉ xem anh có muốn đi hay không. Đường gì? Trước đây Hoắc Kỳ Minh đến đế đô phẫu thuật, lại quen biết được nhà họ Kim ở kinh đô, đã tiếp nhận từ tay viện trưởng Từ giúp nhà họ Kim nghiên cứu thuốc đặc trị bệnh di truyền. Nhà họ Kim chính là gia tộc giàu nhất đế đô, địa vị còn cao hơn nhà họ Tần nhiều. Nếu anh có thể đánh cắp tài liệu nghiên cứu của Hoắc Kỳ Minh, chiếm lấy dự án này làm của riêng, chẳng phải sẽ có được sự trợ giúp đắc lực từ nhà họ Kim sao? Nhưng thằng nhãi Hoắc Kỳ Minh đó đã sớm không còn chung đường với tôi rồi. Ông chẳng phải vẫn còn một đứa con trai sao? Ý cậu là Tuấn Hy à? Thằng bé đó cùng phe với anh nó rồi. Sao nó lại giúp tôi chứ? Chuyện đó anh không cần lo. Anh chỉ cần chuẩn bị tốt việc tiếp quản dự án là được. Quân cờ ngầm của tôi đã tiếp cận được Hoắc Tuấn Hy rồi. Chỉ cần nắm thóp được Hoắc Tuấn Hy thì còn sợ không lấy được tài liệu sao? Nói rất đúng. Buông con ra, buông con ra. Con không lấy đâu, con không lấy đâu. Nếu hôm nay không phải ngày đại hỷ, tao đã xử lý mày rồi. Nghe lời đi, gả đi là để hưởng phúc đấy. Thật là nghiệt ngã mà. Đây chẳng phải là bán con gái sao? Ai mà chẳng biết anh cả nó lười ăn nhác làm. Không có tiền sính lễ thì lấy đâu ra tiền mua nhà cho nó. Buông cô ấy ra. Thằng nhãi ranh từ đâu chui ra thế? Chuyện nhà tao mày xía vào làm gì? Tránh đường cho bọn tao. Muốn tiền đúng không? Ở đây có 400.000, đủ để mua mạng của các người đấy. Liễu Mộng, tôi đưa đi đây. Tôi đã mua cho cô một tấm vé máy bay ra nước ngoài đây. Sau khi ra nước ngoài rồi thì đừng quay về nữa, để tránh việc ba mẹ cô cứ tiếp tục làm phiền cô. Anh, chẳng phải anh nói muốn cưới tôi sao? Tôi không quan tâm cô là do ai phái đến. Tôi cũng không muốn truy cứu nữa. Hôm nay tôi đến đây chỉ là để báo đáp ơn cứu mạng của cô. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai nữa. Nhị thiếu, lái xe theo lộ trình của tôi, nếu không tôi sẽ siết cổ hắn. Liễu Mộng, cô, Hoắc Tuấn Hy, anh không nên đến đây. Cô là ai? Tiểu thư nhà chúng ta càng lớn càng đáng yêu. Nhìn cái khuôn mặt nhỏ này xem, trắng trẻo bụ bẫm, ai nhìn mà chẳng yêu chứ. Giao Giao nhà chúng ta đây nhìn là biết mỹ nhân tương lai rồi. Giao Giao sau này sẽ thành đại mỹ nhân, một đại mỹ nhân giống như mẹ vậy. Không xong rồi, phu nhân, nhị thiếu gia mất tích rồi. Cậu nói gì cơ? Nhị ca, đúng là phúc thì không phải họa, mà là họa thì không tránh khỏi. Để con tính xem anh đang ở đâu. Nhị ca hiện đang ở cùng với kẻ đứng sau giật dây. Bát tự của kẻ đứng sau đó là thuần âm. Linh lực của con đã bị hắn chặn lại rồi. Dì Lưu, dì trong chừng Giao Giao nhé. Được. Trên người Tuấn Hy có gắn thiết bị định vị, tôi sẽ dẫn hai người qua đó xem sao. Hóa ra mẹ đã sớm lo xa rồi. Mẹ giỏi quá, bé ngưỡng mộ mẹ lắm. Làm tốt lắm. Đây là vé máy bay và giấy tờ tùy thân mới. Ta đã hứa với cô, sau khi xong việc sẽ cho con một cuộc đời mới. Ông định làm gì anh ấy? Đưa sang nước A. Dùng thuốc khống chế được thì tốt nhất. Nếu không khống chế được thì lấy nội tạng của nó. Ông đã nói là sẽ không hại chết anh ấy mà. Động lòng rồi sao? Đừng quên nhé. Cô tiếp cận anh ta chẳng qua chỉ để lợi dụng anh ta thôi. Cô nghĩ sau khi anh ta biết sự thật anh ta còn cưới cô sao? Cút đi. Nếu thực sự không nỡ ta cho phép cô nói lời tạm biệt với anh ta. Chạy mau. Cô mất trí rồi à? Câm miệng đi, đồ ngốc. Chạy mau, đám ngốc các người, còn không mau đuổi theo. Xong đời rồi, lát nữa tôi sẽ chặn họ lại. Anh nắm lấy cơ hội rồi chạy ngay đi. Liễu Mộng, tôi là đàn ông, xét về đánh đấm, chưa chắc cô đã giỏi hơn tôi đâu. Mẹ,
chặn bọn chúng lại cho ta. Ai đã sai khiến cô tiếp cận con trai tôi? Hoắc Thừa Quân, không phải. Tôi cũng chưa từng thấy mặt hắn. Nghe nói hắn là người nước A. Vài năm trước hắn tìm đến tôi bắt tôi làm việc cho hắn. Nhưng giờ Mộng Mộng đã cải tà quy chính rồi. Mẹ, con thích Mộng Mộng. Con muốn cưới cô ấy. Người đâu? Đưa nó đi nghỉ ngơi đi. Mẹ, đây chẳng phải là cái gậy mẹ dùng để đánh con hồi nhỏ sao? Mẹ giữ thứ này đến tận bây giờ làm gì vậy? Chẳng phải mẹ đã sớm quy ẩn giang hồ rồi sao? Hôm nay mẹ sẽ tái xuất giang hồ đây, cho chừa cái tội không nghe lời. Mẹ ơi đừng đánh mà, mẹ đánh hay lắm. Ba, con xin lỗi, con lại thất bại rồi. Sự cố hóa chất lần này của tập đoàn Tần Thị, tôi cũng có mặt ở đó. Chồng cô vì muốn cứu tôi, nên mới không thoát ra được. Cô yên tâm, thằng bé sẽ theo tôi về nhà. Chúng tôi sẽ đào tạo nó thành tài. Chính ông ta đã hại chết ba cháu. Cháu cảm ơn chú ạ. Ba à, con nhất định sẽ hủy hoại nhà họ Tần để trả thù cho ba. Cậu, sao cậu lại đến đây? Cậu nghe nói cháu giấu cha mình tự mở một viện nghiên cứu nên tranh thủ ghé qua xem thử. Kỳ Minh à, nếu có gì cần giúp đỡ, đừng ngại với cậu nhé. Cậu ơi, cậu vẫn coi cháu là đứa trẻ chạy theo đòi tiền tiêu vặt ngày xưa sao? Cháu lớn rồi, dù thế nào với cậu, cháu vẫn chỉ là một đứa trẻ thôi. Để cháu đi pha cho cậu tách trà. Vẫn là loại lão quân mi mà cậu thích nhất đây. Được. Kỳ Minh, đừng trách tôi. Đặt cho tôi một vé máy bay đi Đế Đô. Mẹ. Kiều Kiều, con gái của mẹ. Mẹ nhớ con muốn chết. Sao mẹ lại đến đây? Chẳng phải mẹ đang ở nhà họ Hoắc sao? Người đàn bà độc ác Tần Uyển Trân đó. Bà ta đã đuổi con ra ngoại thành ở rồi. Còn cử người theo dõi con nữa. Mẹ mau tìm ba ra đây đi, để ba đòi lại công bằng cho con. Kiều Kiều, dạo này ba con cứ lấy cớ bận việc công. Đã lâu lắm rồi ông ấy không tới đây. Ý mẹ là sao? Ba cũng không cần mẹ con mình nữa sao? Không được, chúng ta không thể ngồi chờ chết. Mẹ, con có cách rồi. Quyết một phen sống mái với nó. Chào mọi người, tôi là con gái nuôi của chủ nhà họ Hoắc, Tần Uyển Trân. Tần Uyển Trân luôn ngược đãi tôi. Bà ta không cho tôi ăn, đánh đập, mắng chửi tôi. Tôi rất khó khăn mới tìm được mẹ ruột của mình. Bà ta còn không cho hai mẹ con tôi nhận nhau, nhốt tôi trong biệt thự ngoại thành. Trời ơi, con gái tôi đã chịu nhiều khổ cực như vậy, mà tôi thậm chí còn không thể chia sẻ cùng con bé. Phu nhân bảo các cô vào. Cô muốn làm gì? Tôi nói cho cô biết, tôi đang livestream đấy. Cô mà dám động tay động chân thì cô sẽ thân bại danh liệt. Hoắc Kiều Kiều, những lời nói dối đó của cô tự lừa mình là đủ rồi. Cô còn trông chờ những lời dối trá đó che đậy sự thật mãi sao? Uyển Trân à, chuyện đã ầm ĩ đến mức này rồi, chi bằng mỗi bên nhường một bước, để Kiều Kiều và Quỳnh Lệ về đây ở đi. Dù sao thì nhà họ Hoắc đâu có thiếu hai miệng ăn này. Nhưng con cũng phải biết cha của nó là ai chứ. Con không thể nuôi một đứa trẻ mà ngay cả cha nó là ai cũng không biết được. Là bạn trai tôi quen hồi còn trẻ người non dạ, đến nước này rồi mà vẫn còn chứng nào tật nấy. Mẹ đừng giận, ngày tàn của Vân Quỳnh Lệ sắp đến rồi. Mẹ định để họ quay về để con được xem cảnh người nhà họ Hoắc cắn xé lẫn nhau chứ. Chó cắn chó, đúng là đáng xem thật. Được, vậy cứ để họ quay về đi. Uyển Trân, chồng à, sao anh lại về rồi? Chẳng phải anh nói gần đây viện nghiên cứu nhiều việc nên không về ngủ được sao? Trong nhà xảy ra chuyện lớn thế này, anh chắc chắn phải về xem sao chứ. Uyển Trân, không ngờ em lại rộng lượng đến vậy. Vậy mà lại để Quỳnh Lệ và Kiều Kiều đều có thể quay về đây ở. Kiều Kiều dù sao cũng là do em nuôi lớn, Quỳnh Lệ là mẹ ruột của con bé. Vậy thì cứ để cô ta quay về làm quản gia cho chúng ta đi. Hôm nay Kiều Kiều mới vừa về, anh đi ở bên cạnh con bé đi. Được.
Mẹ đừng giận. Chẳng bao lâu nữa Vân Quỳnh Lệ sẽ đề nghị tổ chức bù tiệc sinh nhật cho Hoắc Kiều Kiều. Bà ta định nhân lúc tiệc sinh nhật hại chết mụ già nhà họ Hoắc rồi đổ tội lên đầu mẹ đấy. Đến lúc đó mẹ chắc chắn sẽ phản công kịp thời. Con chỉ chờ xem mấy người nhà họ Hoắc cắn xé lẫn nhau thôi. Tuấn Hy đâu rồi? Nó đi du lịch với bạn gái rồi. Con cái lớn rồi cũng nên tính đến chuyện đó. May mà con Liễu Mộng này là người của Tần Chiêu, chưa từng gặp cô ấy. Tần Chiêu đúng là đồ vô dụng, đến một người đàn bà cũng không quản nổi, lại còn phải để tôi đích thân ra tay. Thưa bà, món cháo hải sản bà thích nhất đây, tôi đặc biệt nấu cho bà. Quỳnh Lệ, cô không sao chứ? Tần Uyển Trân, cô đang làm cái gì vậy? Là do tôi tự bất cẩn thôi. Tiên sinh, ngài đừng trách phu nhân. Cô nghe thấy rồi chứ, là do cô ấy tự bất cẩn. Quỳnh Lệ là người nhân hậu, nên mới muốn nói đỡ cho cô đấy, bà nội. Nếu mẹ không vừa mắt hai chúng con, hay là chúng ta đi thôi. Tùy cô. Quỳnh Lệ, con đừng buồn. Sớm muộn gì mẹ cũng bắt Thừa Quân bỏ nó. Con ngồi đi, để anh đi lấy thuốc bỏng cho em. Thưa bà, lần này con về cũng là muốn bàn với mọi người một chuyện. Kiều Kiều cũng gần 20 tuổi rồi, cũng nên xem mắt già nhà tử tế đi thôi. Vậy thì bảo Tần Uyển Trân lo liệu đi. Dù sao nó cũng là mẹ nuôi của con bé. Bà nội, con không đời nào để Tần Uyển Trân lo việc này cho con đâu. Bà ta chắc chắn sẽ không để tâm đâu. Con muốn ba lo cơ. Được, ba sẽ chọn cho con. Con cảm ơn ba. Muốn tìm cho Hoắc Kiều Kiều một mối hôn sự tốt ư? Các người nằm mơ đi. Chuyện gì thế này? Sao toàn là những gương mặt lạ Hoắc vậy? Còn những gia tộc hào môn vẫn hay lui tới nhà họ Hoắc đâu? Sao ông không mời lấy một nhà nào cả? Cô còn dám mở miệng hỏi à? Chuyện Kiều Kiều ngoại tình trước đây đã khiến cả Giang Thành đều biết rồi. Hai người này tuy không thuộc giới thượng lưu, nhưng cũng coi là gia cảnh khá giả. Quan trọng nhất là họ không biết chuyện của Kiều Kiều. Chúng ta cứ chớp lấy cơ hội này đã. Hai vị, Kiều Kiều nhà chúng tôi vốn dĩ luôn được giáo dưỡng như một tiểu thư khuê các, không dễ dàng gặp người lạ. Đây có mấy tấm ảnh, hai vị cứ xem qua trước đi. Diện trưởng Hoắc, đây chính là người mà ông gọi là tiểu thư khuê các sao? Chuyện này là sao đây? Ai đã làm chuyện này? Diện trưởng Hoắc, chúng tôi nghe nói con gái ông từ nhỏ đã bị ngược đãi, nên thấy cảm thông mới đến gặp ông một lần. Nhìn thế này thì việc cô ta bị đánh đúng là đáng đời. Tiểu thư khuê các kiểu này chúng tôi không dám nhận đâu. Tôi xin phép cáo từ, chúng ta đi thôi. Đừng đi mà, để tôi gọi Kiều Kiều ra cho các người nhìn một cái. Giờ phải làm sao đây? Tần Uyển Trân, chắc chắn là do cô ta làm. Tần Uyển Trân, có phải cô làm chuyện này không? Sao cô lại độc ác như vậy chứ? Chồng ơi, đây là cái gì? Cô còn giả ngốc à? Anh cứ khăng khăng là tôi làm sao? Vậy thì anh cứ đưa bằng chứng ra đi. Lỡ như là Kiều Kiều không hài lòng với người anh tìm nên cố tình dựng lên một màn kịch hay thì sao? Chuyện này đúng là giống phong cách của nó thật. Anh cứ đợi đấy. Đồ khờ. Uyển Trân à, dạo này Kiều Kiều phải chịu không ít ấm ức. Cứ tiếp tục thế này đứa bé này sớm muộn gì cũng sinh bệnh mất thôi. Vậy bà muốn thế nào? Quỳnh Lệ có hiến một kế sách. Sinh nhật năm nay của Kiều Kiều chẳng phải chưa tổ chức sao? Chúng ta tổ chức tiệc sinh nhật cho con bé đi. Đến lúc đó mời thêm nhiều người tới, cho không khí thêm náo nhiệt. Ý kiến hay đấy. Vân Quỳnh Lệ, cuối cùng bà cũng không nhịn được mà ra tay rồi sao? Tần Uyển Trân đúng là người có tính khí tốt thật. Vậy mà vẫn còn muốn tổ chức sinh nhật cho loại người vong ơn bội nghĩa như Hoắc Kiều Kiều, chứ còn gì nữa. Hôm nay có được mấy người là thực lòng đến để chúc mừng đâu. Chẳng phải đều là nể mặt nhà họ Hoắc, tiện thể đến xem trò cười thôi sao? Tần Uyển Trân, dựa vào đâu mà đi đến đâu cô cũng được người ta kính trọng như vậy. Đợi lát nữa khi cô mang tội mưu sát mẹ chồng, để xem cô còn cười nổi nữa không. Uyển Trân, sao con không qua nói giúp Kiều Kiều vài câu? Kiều Kiều bị người ta đặt điều như vậy mà con không thấy xót sao? Vân Quỳnh Lệ vẫn còn ở đó mà, con là mẹ nuôi, sao tiện ra mặt cướp mất hào quang của mẹ ruột người ta chứ? Xót cho cái loại vong ơn bội nghĩa đó làm gì? Chẳng thà xót cho bà còn hơn. Mù già yêu nghiệt, ngày tàn của bà sắp đến rồi. Thưa mọi người, hôm nay là tiệc sinh nhật của Kiều Kiều. Tôi muốn mời bà cụ lên phát biểu, cũng để cho Kiều Kiều được hưởng chút vận may phúc thọ song toàn của bà cụ. Là tôi sao? Bà cụ, bà đừng từ chối nữa. Ở đây làm gì có ai có phúc khí hơn bà chứ. Con bé Quỳnh Lệ này thật là nhìn đâu cũng thấy ưng mắt.
Người như thế này mới xứng làm con dâu tôi chứ. Bà già, xin lỗi nha. Vì tôi và Kiều Kiều, bà chỉ có nước chết thôi. Khoan đã. Quỳnh Lệ, hôm nay cô vừa mới nhận lại Kiều Kiều. Người phát biểu đầu tiên phải là cô mới đúng chứ. Thưa mọi người, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay. Mời bà Vân Quỳnh Lệ lên sân khấu phát biểu. Có được không nào? Nhưng tôi đã cho người động tay động chân vào chiếc đèn này rồi. Chỉ còn 1 phút nữa thôi là cái đèn đó sẽ rơi trúng người phát ngôn đấy. Phu nhân, thân phận tôi thấp kém, xin bà đừng làm khó tôi nữa. Sao lại thế được? Tôi tin là Kiều Kiều. Con bé không phải là loại người biết chê bai thân phận của mẹ mình đâu. Đúng không nào? Kiều Kiều, Quỳnh Lệ, cô đi đi, đi đi. Vậy tôi chúc Kiều Kiều chúc mừng sinh nhật. Đếm ngược thời gian đèn chùm rơi xuống. 3, 2, 1. Sao vậy? Quỳnh Lệ, có bị thương không, bà cụ? Tại sao đèn chùm lại vô duyên vô cớ rơi xuống được? Là cô ta. Là cô ta ép tôi lên sân khấu chúc mừng. Liệu có phải là Tần Uyển Trân? Sao cô lại độc ác như vậy? Quỳnh Lệ đã làm gì sai chứ? Cô muốn hại cô ấy sao? Mẹ, tất cả là tại con. Con không dám cãi lời mẹ nữa đâu. Xin mẹ hãy tha cho mẹ ruột của con đi. Mẹ, nếu không phải Vân Quỳnh Lệ đỡ cho mẹ thì cái đèn đó đã rơi trúng người mẹ rồi. Hồ đồ. Cô còn muốn đổ tội cho Quỳnh Lệ sao? Nhà họ Hắc chúng tôi không chứa chấp loại đàn bà độc ác như cô. Người đâu? Ném nó về nhà mẹ đẻ cho ta. Cô, sao cô không chịu nghe tôi nói chứ? Dẫn người lên đây. Vâng, là quản gia Vân. Bà ta bảo tôi cắt dây đèn chùm. Bà ta còn bảo tôi xóa camera giám sát ở phòng khách. Tôi sợ bà ta lật lọng nên đã sao chép lại một bản. Nếu ngài không tin thì cứ đi xem lại. Chuyện này tuyệt đối không liên quan đến tôi. Không. Ý cậu là sao? Sao Quỳnh Lệ lại có thể nhận nuôi Hoắc Kiều Kiều để Vân Quỳnh Lệ đối với nhà họ Hoắc nảy sinh lòng tham chiếm đoạt, ép tôi phải gọi chúng nó về để Vân Quỳnh Lệ ngồi vào vị trí phu nhân nhà họ Hoắc một cách thuận lợi. Lão phu nhân, chính bà đã từng chút một nuôi lớn con hổ ăn thịt người này đấy. Lão phu nhân, con sai rồi, con biết mình sai rồi. Thật uổng công ta đối xử tốt với cô như vậy. Người đâu? Ném nó ra ngoài cho ta. Cả con Hoắc Kiều Kiều nữa, tống cổ hết ra ngoài đi. Ông ba tôi chẳng bao giờ về nhà. Mụ già yêu quái thì tức đến nhập viện. Vân Quỳnh Lệ và Hoắc Kiều Kiều đã bị đuổi ra khỏi nhà. Con và mẹ cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm rồi. Đao dao đúng là phúc tinh của mẹ. Mẹ ơi! Điện thoại của Kim Thần Hạo này. Chào bà Hoắc, dạo gần đây Kỳ Minh vẫn luôn giúp nhà họ Kim chúng tôi nghiên cứu thuốc đặc trị bệnh di truyền. Mấy hôm trước vừa mới thử nghiệm lâm sàng thành công. Hôm nay con định đến nói với bà. Không ngờ ở ngoài thư phòng lại nghe thấy có người đã mang thuốc đến đế đô rồi. Bà Hoắc, bà nhất định phải cùng Kỳ Minh nhanh chóng đến đây, tranh thủ đến trước người đó một bước. Tài liệu trong văn phòng của con đã bị người ta tiêu hủy rồi. Người đó chắc chắn muốn chiếm đoạt số thuốc đó làm của riêng để uy hiếp nhà họ Kim đối phó với chúng ta. Đúng vậy, vì vậy hai người hãy xuất phát ngay đi. Tôi đến sân bay đón mọi người ngay đây. Kẻ đứng sau giật dây không ngồi yên được nữa rồi. Cũng phải, chị dâu đột ngột phản bội, cô ta không khống chế được anh hai nên đành phải đích thân đi lấy thuốc. Người có thể vào văn phòng của tôi không nhiều. Rốt cuộc là ai đã làm chuyện này nhỉ? Kỳ Minh, về rồi hãy tra sao. Chúng ta phải đi đế đô ngay lập tức. Mang theo máy tính đi. Trên đường đi, cố gắng khôi phục lại bản sao đơn đăng ký. Được rồi, bản này tuy không tỉ mỉ bằng bản gốc, nhưng cũng đã nói rõ ràng rồi. Kỳ Minh, tôi chỉ biết anh là chuyên gia ngoại khoa, không ngờ anh còn có bản lĩnh này. Mưa dầm thấm lâu thôi, bản thân tôi cũng luôn có viện nghiên cứu hợp tác. Không hay rồi, có mai phục. May mà tôi quen bị bắt cóc từ nhỏ rồi nên đã sớm chuẩn bị. Hoắc phu nhân, cẩn thận. Các anh đừng sợ, đao dao có bùa hộ mệnh. Cái này, đây là... Kỳ Minh, anh cố lên, đừng hòng cản trở ta. Nghĩ rằng lốp xe nổ là ta hết cách sao? Để các ngươi xem, đốt linh lực còn nhanh hơn đốt dầu nhiều. Kỳ Minh, anh cố lên, em gọi xe cứu thương ngay đây. Ông Kim, ông có ý gì? Tôi không nhớ mình từng đắc tội với ông. Ơ kìa, người này sao lại? Chắc hẳn bà Hoắc cũng đã nghe qua. Kim gia chúng tôi tuy hưng thịnh lâu đời ở Đế Kinh, nhưng luôn bị căn bệnh truyền nhiễm đeo bám. Tôi quả thực có nghe qua. Nam tử Kim gia không ai sống quá 40. Đúng vậy.
Ngày tàn của tôi sắp đến rồi, nhưng Thần Hạo, nó vẫn còn trẻ. Tôi không muốn nhìn thấy nó cũng phải chết yểu khi đang độ xuân thì. Bà Hoắc, có người đã đưa cho tôi thuốc đặc trị, nhưng cái giá phải trả là tôi phải thay hắn, trừ khử bà và con gái bà. Đây là lời nguyền đấy. Lão già đó thật mù quáng, tôi mới là người duy nhất có thể cứu các người. Ngươi, rốt cuộc ngươi là ai? Ngươi, rốt cuộc ngươi là ai? Bà ấy là mẹ tôi, đồ phàm nhân khờ khạo. Gia đình các ngươi vốn dĩ không phải là bệnh di truyền gì đâu, mà là do tổ tiên sát nghiệp quá nặng, dẫn đến tội nghiệp báo ứng lên con cháu. Thiên can gia hổ, tru tà đoạn nghiệt, phá. Gia chủ, bắt lấy bọn họ. Khoan đã. Mời Hoắc Thái Thái vào trong nói chuyện. Tôi không ngờ rằng Hoắc Thái Thái lại có năng lực kỳ lạ như vậy. Xin hỏi Hoắc Thái Thái, lời nguyền này có thể hóa giải được không? May mà trước khi Giao Giao đi ngủ đã cho tôi biết cách giải lời nguyền. Lời nguyền đã được hóa giải phần lớn rồi. Từ nay về sau, chỉ cần ngài chăm làm việc thiện tích đức hành thiện, chắc chắn sẽ mang lại phúc đức cho con cháu. Cha đã gặp bà Hoắc rồi sao? Cha đã xem bản thỏa thuận chưa? Ta xem rồi, quả thực rất tốt. Kim mỗ cùng con trai xin tạ ơn cứu mạng của ngài. Sau này, bất kể ngài có yêu cầu gì, Kim gia chúng tôi nhất định sẽ dốc toàn lực, tuyệt đối không từ chối. Tốt quá rồi. Được hợp tác với bà Hoắc là điều tôi mong muốn nhất. À này bà Hoắc, Kỳ Minh đã được đưa vào bệnh viện rồi. Bác sĩ bảo cần tĩnh dưỡng, không nên di chuyển. Hay là bà cứ ở lại nhà chúng tôi vài ngày đi, tiện thể tôi cũng có vài việc cần bà giúp. Người đang ở trong này chính là vợ tôi, Thẩm Trúc Tâm. Quan hệ giữa anh và vợ không tốt sao? Là cô ấy đơn phương cắt đứt với tôi. Vợ ơi, em nghe anh giải thích đã. Kim Thần Hạo, tôi chẳng còn gì để nghe anh giải thích cả. Chúng ta ly hôn đi. Trúc Tâm, em sao vậy? Trúc Tâm, Trúc Tâm. Bác sĩ nói cô ấy sẽ không bao giờ có con được nữa. Sau khi biết chuyện, Trúc Tâm đã tự nhốt mình trong đó. Tôi vẫn luôn không đồng ý ly hôn. Còn Trúc Tâm cũng không bao giờ mở cửa cho tôi nữa. Tôi biết Giao Giao không phải là một đứa trẻ bình thường. Tôi nghĩ con bé có thể giúp tôi và Trúc Tâm. Phu nhân Hoắc, xin hãy giúp tôi. Giúp? Con thích nghe chuyện bát quái nhất. À không, thích nhất là tác thành cho các cặp đôi trẻ. Trúc Tâm, là anh đây. Nếu không phải đến để ký đơn ly hôn thì mời về cho. Trúc Tâm, anh vừa quen được một em bé vô cùng đáng yêu. Anh đưa con bé đến cho em xem này. Chẳng phải anh thích trẻ con nhất sao? Người đẹp quá. Chị đẹp ơi, bế em với. Em xem, đáng yêu chưa này. Đáng lẽ ra, tôi cũng đã có một đứa trẻ đáng yêu như vậy. Nếu không phải vì anh. Trúc Tâm, hôm đó anh thực sự đã say rồi. Người phụ nữ và đứa trẻ đó anh cũng đã sớm đưa đi rồi. Bấy nhiêu năm nay anh cũng chưa từng gặp lại họ nữa. Dù có lấy mạng bọn họ cũng chẳng thể đổi lại đứa con của tôi. Không thể nào. Con đã xem mệnh cho Kim Thần Hạo rồi. Số hắn vốn không có con. Đứa trẻ này từ đâu mà ra? Để con xem nào. Liệu năm đó có hiểu lầm gì không? Tính ra rồi. Đôi oan gia này đúng là xui xẻo thật. Kim Thần Hạo vốn dĩ chẳng hề ngủ với người khác. Năm đó Kim Thần Hạo dù say khướt vẫn luôn miệng gọi tên Trúc Tâm. Người đàn bà kia chẳng còn cách nào khác chỉ vì sinh con với người đàn ông khác, rồi lại tìm đến Kim Thần Hạo để nhập hộ khẩu. Cô ta cứ tưởng rằng mình có thể nhờ con mà được quý, chen chân vào nhà họ Kim. Ai ngờ đâu lại là công giả tràng. Thì ra là vậy. Thần Hạo, anh đừng nản lòng. Ngày mai em sẽ đưa Trúc Tâm đi giải khuây. Biết đâu gỡ bỏ được nút thắt trong lòng là sẽ ổn thôi. Đều tại con. Cả đời ta đã bị con phá hủy rồi. Cô to gan thật đấy. Dám đối xử với con cháu nhà họ Kim như vậy sao? Cô là ai? Sao cô biết thân phận của cô ấy? Tôi phụng mệnh gia chủ đưa đứa trẻ này về nhận tổ quy tông. Gia chủ có lệnh giữ con, bỏ mẹ. Người đâu? Con gái, con giúp mẹ cầu xin đi. Được thôi, con định bỏ mẹ lại để hưởng phúc sao? Con nằm mơ. Con bé căn bản không phải con của Kim Thần Hạo, là tôi với người khác sinh ra. Cái kết quả xét nghiệm ADN đó cũng là tôi bỏ tiền ra làm giả đấy. Cô nói bậy. Cô với Kim Thần Hạo, hai người lên giường với anh ta. Hôm đó anh ta say mềm không biết gì. Miệng thì cứ lảm nhảm cái gì mà Tâm với chả Trúc. Tôi tốn bao nhiêu công sức mà chẳng làm ăn được gì cả. Sao Giao Giao lại đáng yêu thế này? Mềm mại như một viên bánh nếp nhỏ vậy. Có muốn ở lại nhà họ Kim không? Anh hái sao cho em nhé. Hái cả trăng nữa. Cậu ấm nhà họ Kim này. Số mệnh không con cái, vậy mà lại là kẻ cuồng trẻ con. Nghiệt duyên thật. Thần Hạo, em
Thần Hạo, chúc mừng anh. Đã toại nguyện rồi, anh còn trẻ. Em không thể, ai bảo ngươi không thể sinh con. Xét thấy hai người, số kiếp quá đổi truân chuyên như vậy, ta tặng cho hai ngươi một cặp song sinh. Không thử một chút thì sao biết được. Cô ấy nói đúng đấy, Trúc Tâm, chúng ta thử ngay bây giờ đi. Xin lỗi phu nhân Hoắc. Kẻ trộm thuốc đó, từ đầu đến cuối đều không lộ mặt. Nhà họ Kim cũng không tra ra được hắn rốt cuộc là ai. Không cần đâu, tôi cũng đoán được hắn là ai rồi. Thần Hạo, anh giúp tôi một việc. Hãy tung tin ở Giang Thành, nói rằng nhà họ Tần đã đắc tội với nhà họ Kim ở Kinh Thành, sắp bị cả ngành phong sát rồi. Ý cô là, đúng, tôi muốn đích thân đào ra kẻ đứng sau giật dây chuyện này. Uyển Trân, em nghe tin gì chưa? Nhà họ Kim đã ban lệnh truy sát nhà họ Tần rồi. Chính vì nghe tin đó nên nãy em mới vội vàng chạy về đây. Ba mẹ, hai người đã nghĩ ra cách đối phó chưa? Nhà họ Kim thế lực ngút trời, Long Quốc này không còn chỗ cho chúng ta nữa rồi. Anh đã khuyên ba mẹ di cư sang nước A, nhưng hai cụ thế nào cũng không chịu. Nước A? Con biết nước A đối với Long Quốc vẫn luôn lăm le dòm ngó mà. Jonathan, người đứng đầu công ty dược do nước A đầu tư, đã tìm ta vài lần, muốn ta hợp tác với nước A. Tần Chính Khoan ta dù có chết cũng phải chết trên mảnh đất của Long Quốc. A Chiêu cũng là vì muốn tốt cho chúng ta thôi. Bớt giận đi, đừng nóng nữa. Ba, mẹ, chẳng phải con cũng là bất đắc dĩ sao? A Chiêu, ba và mẹ tuyệt đối sẽ không rời bỏ quê hương. A Chiêu, con đi đi. Con không phải người nhà họ Tần. Chỉ cần con chịu rời khỏi nhà họ Tần, nhà họ Kim sẽ không tận diệt con đâu. Không phải con nhà họ Tần. Cha đang nói gì vậy? Anh ấy là anh cả của con mà. Nó là con trai của thuộc hạ cũ của ta. Năm đó cha nó vì cứu ta mà hy sinh. Ta đưa nó về nhà họ Tần, coi như con ruột. Lúc đó con còn nhỏ nên không nhớ chuyện này. Mẹ tính toán hay lắm, hoạn nạn mới thấy chân tình. Đại họa lần này của nhà họ Tần chắc chắn sẽ khiến kẻ đứng sau không thể ngồi yên mà tự lộ diện để dầu đổ bìm leo. Ba mẹ, con ở nhà họ Tần bao nhiêu năm nay, đã sớm coi hai người như cha mẹ ruột thịt. Con tuyệt đối sẽ không rời khỏi nhà họ Tần. Có chết chúng ta cùng chết. Con ngốc quá vậy con ơi. Đứng dậy đi. Ta và mẹ con sẽ không đi đâu cả. Các con đang độ tuổi thanh xuân phơi phới. Ta không thể trơ mắt nhìn các con bị liên lụy. A Chiêu, con đi đi. Đưa cả Uyển Trân và Giao Giao đi cùng. Nhà họ Hoắc không đáng tin đâu. Tốt nhất là Kỳ Minh và Tuấn Hy cũng nên đi cùng. Nhưng các con phải nhớ kỹ, dù có đi đến bất cứ nơi đâu, các con mãi mãi là người Long Quốc. Tần Uyển Trân, nghe nói nhà họ Tần sắp gặp đại nạn rồi. Giờ này cô quay về đây là muốn cầu xin nhà họ Hoắc chúng tôi che chở cho cô sao? Mẹ nói vậy là không đúng rồi. Chẳng lẽ con không phải người nhà họ Hoắc sao? Uyển Trân, người ta vẫn thường nói vợ chồng như chim cùng rừng. Đến lúc gặp nạn thì mỗi người một nơi. Cái miếu nhỏ nhà họ Hoắc chúng tôi thật sự không chứa nổi vị đại Phật như cô đâu. Chúng ta tốt nhất nên sớm ly hôn đi thôi. Ông ba tội cuối cùng cũng không diễn nữa rồi, lộ rõ bộ mặt thật rồi. Hoắc Thừa Quân, nhà họ Tần vẫn chưa sụp đổ. Anh dậu đổ bìm leo như vậy, không sợ người ta cười chê sao? Bấy nhiêu năm nay tôi còn bị cười nhạo ít sao? Ra ngoài ai mà chẳng cười tôi lấy cô. Chẳng khác nào làm rễ nhà họ Tần. Tôi nói cho cô biết, nếu không phải vì nhắm vào tiền bạc và tài nguyên của cô và ba cô tưởng tôi muốn ở bên cạnh người đàn bà xấu xí như cô sao? Tất cả đều là nhà họ Tần các người nợ tôi. Là các người có lỗi với tôi. Hôm nay tờ giấy này cô ký cũng phải ký, mà không ký cũng phải ký. Được, tôi ký. Nhưng Giao Giao, Tuấn Hy và Kỳ Minh tôi đều phải mang đi. Loại người như anh căn bản không xứng làm cha của các con tôi. Cô để nó mang đi đi. Con trai tôi còn trẻ, ngày mai ngày kia nó vẫn sẽ sinh cho tôi cháu đích tôn thôi. Tần Uyển Trân, đứa trẻ cô muốn mang đi cũng được, nhưng của hồi môn phải để lại. Mụ già đáng ghét. Bà còn biết liêm sĩ là gì không? Đến của hồi môn của mẹ tôi mà bà cũng tham lam sao? Đúng vậy, đứa trẻ và của hồi môn cô chỉ được chọn một. Được, của hồi môn thuộc về bà Hoắc Thừa Quân. Từ nay về sau ân đoạn nghĩa tuyệt. Được rồi, cô đi đi. Người đã ra đi tay trắng thì cũng chẳng cần phải thu dọn đồ đạc gì nữa đâu. Mọi thứ của nhà họ Hoắc cũng chẳng còn liên quan gì đến cô nữa. Đi mau đi.
Phu nhân, đợi tôi với, phu nhân. Nhà họ Hoắc đúng là không ra gì. Nghe nói bà bị đuổi ra ngoài, tôi cũng xin nghỉ việc luôn rồi. Bà đừng quá đau buồn làm gì, để tôi đưa bà về nhà họ Tần nhé. Không sao, tôi không buồn đâu. Sau hơn 20 năm sống trong cuộc hôn nhân bất hạnh, cuối cùng tôi cũng được trở lại làm chính mình, tự do tự tại. Dì Lưu, tối nay chúng ta không cần về nhà họ Tần nữa. Anh cả tối nay sẽ đến đón chúng ta. Sao chỉ có em và Giao Giao thôi? Kỳ Minh và Tuấn Hy đâu? Kỳ Minh đi công tác rồi. Một thời gian nữa sẽ đến tìm chúng ta. Tuấn Hy thì đi du lịch với bạn gái rồi, vẫn chưa về. Không sao, thế là đủ rồi. Anh cả, đây đâu phải đường ra sân bay. Xuống xe. Cha, cuối cùng con cũng đợi được cơ hội này rồi. Sắp tới con có thể báo thù cho cha rồi. Buông ta ra. Đại ca, anh đang nói gì vậy? Cô có biết bao năm qua tôi đã phải đánh đổi những gì mới dồn được nhà họ Tần vào đường cùng không? Để báo thù cho cha, bao năm qua tôi chỉ có thể nhẫn nhịn làm con trai nhà họ Tần để báo thù. Tôi còn cam tâm làm tay sai cho nước A. Tần Uyển Trân, để đợi được ngày hôm nay, tôi đã phải đợi khổ sở biết bao. Đại ca, cái chết của cha anh không phải do nhà họ Tần gây ra. Không phải. Nếu không phải vì cứu cha tôi, thì sao cha tôi lại chết? Tần Chiêu, nghe cho kỹ đây. Cha anh căn bản không hề hy sinh vì cứu người. Là do năm đó ông ta nôn nóng cầu thành dẫn đến rò rỉ hóa chất mới tự hại chết chính mình. Cha tôi vì cấp dưới cũ của ông ấy, vì danh tiếng đấy, cho nên mới nói ông ấy hy sinh để cứu người. Sao có thể chứ? Sao cô biết được? Cha tôi nói với tôi, vì muốn giữ tâm trạng cho anh nên ông ấy mới không dám nói cho anh biết. Đại ca, bây giờ quay đầu vẫn còn kịp. Tần Uyển Trân, đừng tưởng cô nói như vậy là tôi sẽ tha cho cô. Quốc bang giúp tôi là có điều kiện đấy. Họ muốn tài liệu kỹ thuật di truyền tối mật nhất của Long Quốc. Tài liệu này luôn nằm trong tay của Tần Chính Khoan. Tôi vốn định đưa ông ta sang nước A, ép ông ta phải nhả ra. Nhưng ai mà ngờ được, ông ta lại không chịu. Vậy thì để xem đứa con gái ruột là cô có khiến ông ta chịu giao tài liệu ra không. Bắt lấy nó, đừng hòng, nằm mơ đi. Chuyện gì thế này? Các người là ai? Tần Chính Khoan. A Chiêu, Tần Chính Khoan, chẳng phải ông đang ở lại nhà họ Tần sao? Anh nói gì cơ? Lệnh phong tỏa của nhà họ Kim là ý của con sao? Chỉ có cách này mới ép được con cá đang ẩn mình tự cắn câu. Có phải con đã có đối tượng nghi ngờ rồi không? Con nghi ngờ anh cả. Người có thể vào văn phòng của Kỳ Minh không nhiều. Chỉ có anh cả mới có được lòng tin của tất cả mọi người thuận tiện cho việc hành sự. Sau khi ba nói về thân thế của anh ấy lúc nãy, con lại càng nghi ngờ hơn. Ba nói xem liệu có phải gì nó muốn báo thù cho ba ruột nên mới. Nếu đúng là nó thật thì coi như tôi uổng công nuôi dưỡng nó bấy lâu nay. Năm xưa cha nó vì nôn nóng lập công, lần đến việc rò rỉ thuốc. Ba vì muốn giữ thanh danh cho ông ta nên mới nói ông ta đã hy sinh để cứu ba. Không ngờ đứa trẻ A Chiêu này, có phải hay không, thử một chút là biết ngay thôi. Cũng nhân cơ hội lần này, con sẽ đoạn tuyệt với nhà họ Hoắc. Mấy năm nay, Hắc Thừa Quân vì muốn có được sự giúp đỡ của nhà họ Tần nên cứ mãi không chịu ly hôn. Lần này anh ta chắc chắn sẽ không nhẫn nhịn nữa. Các người, hóa ra các người đã nghi ngờ tôi từ lâu rồi. A Chiêu, ta luôn coi con như con ruột của mình. Cha, con đã không còn đường lui từ lâu rồi. Ba. Đại tiểu thư, chúng tôi đã lục soát khắp Hải Thành nhưng vẫn không tìm thấy tung tích của Tần Chiêu. Đều tại bát tự của Tần Chiêu là thuần âm. Ngay cả con cũng không tính ra được tung tích của anh ta. Ghét thật đấy. Uyển Trân, Uyển Trân, cô phải giúp tôi. Anh đến đây làm gì? Khi mẹ kiểm kê sổ sách mới biết bao nhiêu năm qua của hồi môn của cô đã đem bù đắp cho nhà họ hết sạch rồi. Mẹ tức quá nên ngất xỉu ngay lập tức. Bà ấy đã phải vào phòng ICU rồi. Trong người tôi không còn lấy một xu. Tôi chỉ còn biết đến cầu xin cô cứu mạng thôi. Uyển Trân, một ngày vợ chồng, trăm ngày ân nghĩa mà. Em nhất định sẽ giúp anh, đúng không? Hoắc Thừa Quân, đừng quên là chúng ta đã ly hôn rồi.
Ân đoạn nghĩa tuyệt. Tại sao tôi phải giúp anh? Uyển Trân, tôi đã nghe tin về chuyện của cha cô rồi. Hiện tại nhà họ Tần chỉ còn cô và mẹ cô, hai người phụ nữ, căn bản không thể gánh vác nổi gia nghiệp. Uyển Trân, tôi sẵn lòng tái hôn với cô, tôi sẽ thay cô quản lý nhà họ Tần. Hoắc Thừa Quân, tôi gả cho anh hơn 20 năm. Không ngờ là cô có thể trơ trẽn đến mức này. Tôi nói cho anh biết, đừng hòng bước chân vào cửa nhà họ Tần. Tiễn khách. Uyển Trân, Uyển Trân, cô phải giúp tôi. Uyển Trân, sao anh lại ở đây? Anh còn mặt mũi nào mà tìm đến tôi? Tôi đã giúp anh nhiều như vậy, cuối cùng lại nhận lấy kết cục thế này. Vội gì chứ? Chỉ cần lần này anh giúp tôi lấy được tài liệu cơ mật của nhà họ Tần, khiến nhà họ Tần mang tội thông đồng với địch phản quốc, nhà họ Tần sẽ vẫn là vật trong túi của anh. Nói thì dễ, lấy bằng cách nào? Dùng cái này để lấy. Ông Jonathan, cha tôi hình như đã nói nhà họ Tần không chào đón ông. Cô Tần, ông Tần đã qua đời rồi. Cầu Chúa phù hộ cho ông ấy. Cô hiện là gia chủ của nhà họ Tần. Tôi có một món quà đặc biệt đây, tặng cho cô, mong cô nhận cho. Điều kiện để thả người: chỉ cần cô giao ra tài liệu kỹ thuật di truyền của Long Quốc, tôi đảm bảo hai đứa nhỏ sẽ bình an vô sự. Đừng tưởng tôi không biết các người đang toan tính điều gì. Có được gen của người Long Quốc là có thể nghiên cứu ra loại virus chuyên dùng để đối phó với người Long Quốc. Ông Jonathan à, ông thực sự đang đẩy tôi vào chỗ bất trung bất nghĩa. Một kẻ phản quốc của Long Quốc và một người mẹ thất trách. Cô Tần, tự cô chọn đi. Được. Tài liệu đây. Được, 3 ngày sau, kho hàng ngoài thành. Chúng ta hẹn gặp ở đó, cô Tần. Anh nói gì cơ? Tần Uyển Trân đồng ý ký tài liệu rồi. Cá đã mắc câu rồi. Đến lúc đó, anh hãy tung chuyện Tần Uyển Trân làm lộ bí mật ra để khơi mào cơn thịnh nộ của mọi người. Tôi sẽ nhờ nhà họ Kim đổ thêm dầu vào lửa. Nhà họ Tần chắc chắn sẽ tiêu đời. Đến lúc đó, tài sản của nhà họ Tần chẳng phải đều là của anh sao? Tần huynh, anh không muốn chia một phần lợi ích sao? Anh cứ yên tâm, tôi chỉ cần người nhà họ Tần chết sạch là được. Thằng nhãi này thật độc ác. Ba, mẹ con vừa được chẩn đoán ung thư dạ dày giai đoạn cuối. Đã lâu rồi ba không gửi tiền về, mẹ thậm chí không còn tiền để chữa bệnh nữa. Ba, con cầu xin ba, con cầu xin ba hãy cứu mẹ. Đồ sao chổi. Ai cho phép mày đến tìm tao? Cút. Ba, chẳng phải ba thương con với mẹ nhất sao? Con cầu xin ba, cứu mẹ con đi, mẹ sắp chết thật rồi. Chết thì chết thôi. Đợi tao phát tài trở lại thì thiếu gì đàn bà bên cạnh. Cút ngay cho tao, không là tao đánh đấy. Cút. Mẹ, mẹ sao thế? Mẹ, đừng làm con sợ. Kiều Kiều. Mẹ không sống nổi nữa rồi. Con nhớ kỹ này. Bàn ăn. Dưới bàn ăn có một chiếc thẻ ngân hàng. Hãy rời khỏi Giang Thành, sống cho thật tốt. Mẹ chết cũng nhắm mắt xuôi tay rồi. Mẹ, con đưa mẹ đến bệnh viện. Chúng ta dùng số tiền này để phẫu thuật. Mẹ đừng làm con sợ. Đừng lãng phí tiền nữa. Mẹ không thể khỏi được nữa rồi. Mẹ, con người nhất định phải sống thật tốt. Mẹ.
Hoắc Thừa Quân. Con sẽ không tha cho hắn đâu. Không sai, hàng thật giá thật. Thả người đi. Đừng vội. Cô Tần, nước A chúng tôi vốn luôn trọng dụng nhân tài. Nhà họ Tần các người lại có rất nhiều nhân tài. Nếu cô Tần chịu làm việc cho nước A chúng tôi, thì hai đứa trẻ này có thể an toàn trở về cùng cô. Vậy mà anh lại nuốt lời. Sao có thể gọi là nuốt lời chứ? Tôi nói là có thể an toàn trở về cùng cô. Nhưng tôi đâu có nói là người sống hay là cái xác. Cô Tần, cô đồng ý hay là không đồng ý? Câu trả lời của tôi là từ chối. Ai đó? Là tôi. Cô Tần, cô thật liệu sự như thần. Tên Jonathan này quả nhiên lơ là phòng bị. Chúng ta vào đây dễ dàng quá. Nhà họ Kim các người chẳng phải đã quy thuận Tần Chiêu rồi sao? Hắn cũng xứng sao? Ngươi chỉ là con chó săn của nước A thôi, Jonathan. Chúng tôi đã điều tra ra việc các người âm mưu đến nước chúng tôi để nghiên cứu virus nhắm vào mục tiêu cụ thể. Tiếp theo, ngươi sẽ bị áp giải đến cục thực thi pháp luật. Tần Uyển Trân, cô được lắm, nhưng tôi đã bảo Hoắc Thừa Quân phát tán tin tức về cuộc giao dịch giữa cô và tôi hôm nay rồi. E là nhà họ Tần của các người giờ này chắc đã thất thủ rồi nhỉ? Tạ Chiêu Hoa, chỉ cần bà chịu ký vào bản thỏa thuận này, chuyển toàn bộ tài sản của nhà họ Tần sang tên tôi sẽ giơ cao đánh khẽ, giữ lại chút thể diện cho nhà họ Tần các người. Nằm mơ đi, là bà tự chuốc lấy thôi. Thưa các vị phóng viên, video về cuộc giao dịch giữa Tần Uyển Trân và Jonathan sẽ sớm được gửi đến điện thoại của các vị. Đến lúc đó, các vị sẽ biết nhà họ Tần rốt cuộc đã làm những chuyện bẩn thỉu gì. Vậy sao? Đến đúng lúc lắm, cô ta chính là kẻ bán nước. Các người mau quay rõ mặt cô ta đi, cho cô ta thân bại danh liệt. Đi, qua đó xem sao, đi, nhanh lên. Cô Tần, những lời viện trưởng Hoắc nói là thật sao? Cô Tần, chúng tôi đã xem video rồi, xin hỏi cô còn gì muốn giải thích không? Đây chính là lời giải thích của tôi. Hắn cũng xứng sao? Ngươi chỉ là tay sai của nước A mà thôi, Jonathan. Chúng tôi đã điều tra ra việc các người âm mưu đến nước chúng tôi để nghiên cứu loại virus nhắm vào mục tiêu cụ thể. Tiếp theo, anh sẽ bị bàn giao cho cơ quan thực thi pháp luật. Tần Uyển Trân, cô được lắm, nhưng tôi đã bảo Hoắc Thừa Quân tung tin về cuộc giao dịch giữa tôi và cô ra ngoài rồi. E là Tần gia của các người giờ này đã sớm thất thủ rồi nhỉ? Hóa ra chỉ là tin đồn. Thảo nào Hoắc Thừa Quân lại nóng lòng muốn bà Tần ký vào bản thỏa thuận. Suýt chút nữa cô đã khiến chúng tôi bỏ lỡ một người tốt rồi. Ông Hoắc, tại sao ông lại làm như vậy? Ông Hoắc, đừng chạy. Ông Hoắc. Tần Uyển Trân, cô tưởng mình thắng rồi sao? Cho dù có phải chết, ta cũng phải kéo các người xuống mồ cùng. Cho dù ta có phải chết, cũng phải kéo các người xuống mồ cùng. Ta đã yểm bùa lên số thuốc nổ này rồi. Cho dù con của ngươi có mang dị năng, nó cũng không sống nổi đâu. Không hay rồi, hắn nói là thật đấy. Ai đó? Là ai? Tần Chính Khoan. Chẳng phải ông đã chết rồi sao? Lại được ta cứu sống rồi. Cha giả chết đấy. Chính là để ngươi không giữ được bình tĩnh mà tự tìm đường chết. Tần Chiêu, người của cục chấp pháp sẽ sớm bắt anh đi thôi. Anh mau nhận tội quy hàng đi. Nhận tội đi. Nằm mơ đi. Không. Tôi không tin. Tôi không tin. Bạn đã thay đổi thành công vận mệnh của Tần Uyển Trân, giúp cuộc đời cô ấy kết thúc viên mãn. Hiện đang tổng kết điểm công đức cho bạn. Điểm công đức hiện tại là 99.999.999. Cái gì? Sao vẫn còn thiếu một chút? Đúng rồi, ông ba tồi đâu rồi? Mẹ ơi, nó đưa con đi tìm ông ba tồi đó đi. Đám phóng viên đáng ghét này suýt chút nữa là ăn tươi nuốt sống tôi rồi. Còn da lông mọc, còn chồi nảy cây, còn nước còn tát. Tần Uyển Trân, cô cứ đợi đấy cho tôi.
Ai đó? Chết đi. Trời đất ơi, sát phu. Hoắc Kiều Kiều mất trí thật rồi. Tần Uyển Trân, cô cũng đi chết đi. Lôi thần chi nộ, tử điện lóe sáng. Thiên lôi giáng thế. Công đức 100 triệu. Huyền Giao, công đức của con đã viên mãn, có thể phi thăng thành thần. Con có muốn phi thăng ngay bây giờ không? Thành thần rồi ngày nào cũng phải lo chuyện nhân gian, bận đến chết mất thôi. Con muốn sống chọn kiếp này của Hoắc Giao Giao rồi mới trở về, coi như là đi nghỉ phép. Được. Tháng này sao lại có tuyết rơi chứ? Đó là vì có người đã trải qua muôn vàn gian khổ, chịu đựng bao nỗi đắng cay, hôm nay cuối cùng cũng được trời cao thương xót giải nỗi oan khuất. Xin mời tân nương nhập tiệc. Xin mời cô dâu chú rể trao nhẫn cho nhau. Em đồng ý. Anh đồng ý. Mẹ, ông bà ngoại, con kết hôn rồi. Còn kết hôn sớm hơn cả anh trai nữa. Thằng nhóc này, đừng ép anh phải ra tay tác chú trong ngày đại hỷ đấy nhé. Thôi, đừng đùa nữa, chúng ta ăn cơm trước đi. Ăn thôi, ăn thôi. Đào Giao cũng muốn ăn, Đào Giao cũng muốn ăn. Đào Giao mọc răng rồi kìa, muốn ăn giò heo hầm.